기도 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 은혜로우시고 자비로우신 거룩하신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dạy ân điển và là đấng thánh khiết. 예수님의 보혈과 희생으로 저희를 구원해 주시고 하나님의 자녀 삼아 주심을 진심으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu mà Ngài đã tẩy sạch tội lỗi của chúng con và đã cứu rỗi chúng con. 저희 청년 때 구원해 주셔서 하나님의 뜻을 알고 인생을 헤매지 않고 복음과 교회를 위해 살아갈 수 있도록 기회를 주심도 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì khi còn trẻ Ngài đã cho chúng con nhận biết ra tia lành của Chúa để cho chúng con có thể sống một cái đời sống còn lại không có lãng phí nữa mà có thể sống vì tia lành của Ngài. 이번 청년 연합 수련회를 허락해 주시고 이 수련회 안에서 말씀과 또 찬양과 여러 가지 일정으로 감동을 주시고 또 은혜를 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng xin dâng lời cảm tạ Chúa vì thông qua hội tu dưỡng lần này Ngài đã ban cho chúng con có được nhiều cái sự nhận biết cũng như sự cảm động thông qua bài giảng và thông qua những cái lời thánh ca. 이 시간 함께 하시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 하나님의 말씀과 뜻을 밝히 비춰 주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu khẩn xin Chúa Ngài hãy giúp đỡ. Ngài là đấng biết rõ tất cả hoàn cảnh của chúng con. Xin Chúa thông qua thì giờ này ban cho chúng con từ người chúng con lời của Chúa cần thiết. 이 마지막 때에 저희가 베트남의 병고와 마병으로서 합당히 살아갈 수 있도록 더욱 일깨워 주시고 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi sống trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể sống xứng đáng với một hình ảnh là ngựa binh và chiến binh của Chúa. 오늘 이 시간 함께 하시는 주님께서 주관하여 주시고 도와주시길 간구드립니다. Chúa là đấng cùng với chúng con thì giờ này chúng con xin dựa dẫm vào Chúa và nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ chúng con. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 구약 성경 열왕기상 19장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước, sách Các Vua Nhất đoạn 19 ạ. 19절부터 21절입니다. Các Vua Nhất đoạn 19 từ câu 19 đến câu 21 ạ. 열왕기상 19장 19절부터 21절입니다. Sách Các Vua Nhất đoạn 19 từ câu 19 đến câu 21 ạ. 네, 읽어주세요. Từ đó Eli ra đi và thấy Elise, con trai của Sa-phát, đang cày ruộng. Có 12 đôi bò đang kéo cày trước mặt Elise và chính ông cầm đôi thứ 12. Eli đi ngang qua và ném áo choàng mình trên Elise. Elise liền bỏ đôi bò lại, chạy theo Eli và nói: "Xin cho phép con hôn cha mẹ rồi con sẽ theo ông." Eli đáp: "Hãy đi đi rồi trở lại, vì ta đã làm gì ngươi đâu." Rồi Elise về nhà, bắt một đôi bò giết đi và lấy cày làm củi nấu thịt đãi mọi người. Rồi Elise lên đường đi theo Eli và phục vụ ông. 우리 형제자매님들 현대자동차라는 회사 아실까요? Không biết là mọi người có biết công ty xe ô tô Hyundai không ạ? 예, 그 현대자동차에서 최근에 채용 공고를 냈습니다. Mới gần đây thì công ty xe ô tô Hyundai ấy, thì người ta có đưa ra một cái tuyển dụng ạ. Cái thông báo tuyển dụng. 인터넷으로 지원자 모집을 하는데요. Tức là người ta tuyển dụng nhân viên ạ. 인터넷으로. Mà qua mạng ạ. 근데 동시에 너무 많은 접속자들이 몰려서 서버가 다운됐다라는 뉴스를 보았습니다. Nhưng mà thầy đã xem một cái thời sự đưa tin rằng là bởi vì có rất nhiều người xin ứng tuyển dụng qua cái trang web đó, thế nên là cái đường truyền của nó đã bị sập ạ. 우리 한국어 토픽 시험 볼 때 등록하기 어렵잖아요. 그럼 그렇게 된 거예요. Giống như cái việc mà đi đăng ký thi TOEIC á, thì cũng giống như vậy, khó để đăng ký được ấy. 얼마나 좋은 혜택이 있길래 그랬을까 제가 찾아봤습니다. Thì thầy cũng thử tìm hiểu xem là rốt cuộc là có cái sự ưu đãi gì từ công ty đó mà lại nhiều người xin ứng tuyển như thế ạ. 보니까 현대자동차 평균 월급이 한 800만 원 정도라고 해요. Và thầy thấy là bình quân cái tiền lương một tháng của một nhân viên ở công ty Hyundai ấy, là 160 triệu ạ. 별로 안 놀라시네요. 그만큼 버시나 Trông mọi người 봐요. không có vẻ ngạc nhiên lắm. Chắc là mọi người kiếm được một tháng lương bằng đấy tiền ạ?
100 뿐만 아니라 이 현대자동차에서는요 정년을 60세까지 보장해 준다고 합니다. Và không những thế, ở công ty Hyundai á, thì đến 60 tuổi người ta sẽ mới về hưu ạ. 그리고 신입사원이 현대자동차를 사면 20%를 할인해 준대요. Với cả nếu như mà nhân viên mới mà mua xe của ô tô của công ty á, thì sẽ được giảm giá 20% ạ. 저는 그랩 20% 할인 쿠폰만 있어도 좋은데 Thầy á, khi mà đi Grab mà có cái mã giảm giá 20% thôi thầy cũng đã rất là thích rồi. 자동차를 20% 할인해 준대요. Nhưng mà mua xe ô tô mà được giảm giá 20% cơ ạ. 야, 그렇게 높은 급여, 복지를 생각해 보면 많은 사람들이 지원할 만합니다. Khi mà nhìn thấy cái tiền lương cao cũng như là cái phúc lợi tốt như thế vậy thì nó cũng đáng để cho nhiều người ta xin ứng tuyển vào đó ạ. 그러면 왜 현대자동차에서는 그렇게 많은 돈과 좋은 복지를 주면서 사람을 모집을 할까요? Nếu vậy thì tại sao công ty Hyundai này lại đưa ra cái tiền mức lương cao cũng như là cái phúc lợi tốt như vậy để tuyển dụng nhân viên ạ? 회사는 늘 인재를 찾습니다. Công ty thì tìm kiếm nhân tài ạ. 일을 맡기고 일을 할 만한 사람을 찾습니다. Tìm kiếm những cái người nào để có thể giao việc của công ty và tìm những cái người nào đủ sức để có thể làm việc được công ty ạ. 훌륭한 인재 한 사람이 회사의 운명을 바꿀 수 있습니다. Một nhân tài xuất chúng sẽ có thể làm thay đổi được vận mệnh của công ty ạ. 스티브 잡스와 그의 친구들이 아이폰을 발명했어요. Steve Jobs cũng như là các bạn của ông đã phát minh ra iPhone ạ. 그 아이폰 때문에 지금 정말 수많은 사람들이 먹고 살고 있습니다. Và nhờ cái iPhone đó mà bây giờ có nhiều người có thể được nuôi sống nhờ công ty đó đúng không ạ? 그러니까 세계적인 기업들은 늘 훌륭한 인재를 유치하기 위해서 노력하고 있어요. Hầu hết các doanh nghiệp trên thế giới đều đang cố gắng để duy trì nhân tài. 자, 그런데 여러분 그거 아십니까? Nhưng mọi người có biết điều này không ạ? 하나님은 또 사람을 찾고 계셔요. Đức Chúa Trời cũng đang tìm kiếm con người đấy ạ. 하나님의 일을 맡기시고 하나님의 뜻을 펼치실 그런 사람을 찾고 계십니다. Đức Chúa Trời Ngài đang tìm kiếm cái người nào đó để Chúa giao công việc của Đức Chúa Trời cho người đó và tìm kiếm cái người có thể triển khai được ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서는 아브라함을 부르셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã kêu gọi Abraham ạ. 이 바벨탑 이후에요. 사람들이 다 우상을 숭배할 때예요. Sau sự kiện tháp Ba-bên thì cái thời đại đó là cái thời đại mà tất cả con người ai cũng thờ phượng thần tượng ạ. 아무도 하나님을 찾지 않아요. Không ai tìm kiếm Đức Chúa Trời ạ. 사람은 하나님을 버려도 하나님은 끝까지 사람이 돌아오길 원하시잖아요. Chẳng phải là dù con người có bỏ Đức Chúa Trời đi chăng nữa nhưng mà Đức Chúa Trời vẫn luôn mong muốn con người trở về với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그래서 하나님은 아브라함을 부르셨습니다. Thế nên Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham ạ. 하나님께서 아브라함의 후손 이스라엘을 통해서 인류 역사 모든 사람들에게 이 인류 모든 사람들에게 하나님이 유일하신 참 하나님을 증거하십니다. Đức Chúa Trời Ngài thông qua dòng dõi của Abraham để cho tất cả những người ở trong nhân loại này đều biết đến Đức Chúa Trời là thần duy nhất ạ. 그리고 그 아브라함의 후손으로 오신 예수님을 통해서 Và thông qua Đức Chúa Giêsu là đấng đến từ dòng dõi của Abraham. 하나님이 보내신 그 예수님을 통해서 모든 사람의 죄를 씻어 주시고 Thông qua Đức Chúa Giêsu mà Đức Chúa Trời đã sai đến thì đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của tất cả con người ạ. 지금은 누구든지 그 복음을 듣고 회개하고 복음을 믿으면 구원받을 수 있습니다. Và bây giờ thì bất cứ ai chỉ cần nghe tin lành, nhận biết tin lành rồi tin vào tin lành thì đều có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그 일을 위해서 하나님이 아브라함을 부르셨어요. Và Đức Chúa Trời đã kêu gọi Abraham vì công việc đó ạ. 느헤미야 9장에 보면 아브라함의 마음에 그 충성됨을 하나님이 보셨다고 했습니다. Ở trong sách Nehemia thì có câu Kinh Thánh nói rằng Đức Chúa Trời thấy được cái sự trung tín ở trong tấm lòng của Abraham ạ. 뿐만 아니라 하나님께서는 다윗을 찾아 부르셨어요. Không những thế, Đức Chúa Trời cũng đã tìm đến và kêu gọi David ạ. 여기 접어두시고요. Chúng ta kẹp sách lại ạ. 시편 89편입니다. Mở sách Thi Thiên ạ. Đoạn 89 ạ. 시편 89편 Thi Thiên đoạn 89 ạ. 20절입니다. Câu 20 ạ. 같이 읽겠습니다. Thi Thiên đoạn 89 câu 20 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 내가 내 동 다윗을 찾아 나의 거룩한 기름으로 부었도다. 내가 하나님이셔요. 하나님께서 다윗을 찾아. Ta ở đây là Đức Chúa Trời. Đức Chúa Trời đã tìm được David là đầy tớ ta. 나의 거룩한 기름으로 부었도다. 왕을 삼으셨습니다. Sức cho người bằng dầu thánh của ta, tức là Đức Chúa Trời đã lập David làm vua. 다윗의 소원 중에 하나는 모든 사람들이 하나님을 아는 것이었어요. Một trong những cái ước muốn của David đó là gì? Mong muốn tất cả
con người ai cũng biết đến Đức Chúa Trời ạ. 그래서 다윗이 골리앗을 치러 나갔을 때 이렇게 외쳤습니다. Thế nên lúc mà David đi ra để chiến đấu với tên Goliath á, thì David đã kêu lên rằng: 골리앗, 너는 칼과 창과 단창으로 내게 오지만 này tên Goliath kia, người cầm gươm giáo lao mà đến với ta. 나는 만군의 여호와의 이름 곧 네가 모욕하는 이스라엘의 군대의 하나님의 이름으로 내게 가노라. Còn ta nhân danh Đức Giê-hô-va vạn quân mà đến, tức là Đức Chúa Trời của đạo quân Israel. 오늘 여호와께서 너를 내 손에 붙이시리니 Hôm nay Đức Giê-hô-va phó ngươi vào tay ta. 온 땅으로 이스라엘의 하나님이 계신 줄 알게 하겠다. Ta sẽ cho khắp thế gian biết rằng có một Đức Chúa Trời trong dân Israel ạ. 다윗의 소원이 튀어나왔어요. Ở đây thì đã bộc lộ ra cái ước muốn của David rồi đấy ạ. 온 땅으로 이스라엘의 하나님이 계신 줄 알게 하겠다. Ta sẽ cho tất cả khắp thế gian này biết rằng có một Đức Chúa Trời ạ. 그게 다윗의 소원이었습니다. Đó là ước muốn của David ạ. 우주 만물을 창조하시고 우리를 너무나 사랑하시는 그 하나님을 온 세상이 알게 하겠다. 이게 다윗의 소원이었어요. Ước muốn của David đó là mong muốn cho tất cả những người ở trên khắp thế gian này biết được rằng Đức Chúa Trời chính là đấng sáng tạo ra vũ trụ, Đức Chúa Trời chính là đấng tạo dựng ra thế gian này ạ. 네, 인생의 마음을 다 아시는 하나님께서 다윗의 그 마음도 다 아셨습니다. Đức Chúa Trời là đấng biết rõ tất cả con người, rõ lòng của tất cả con người. Thế nên là Đức Chúa Trời ngài cũng biết rõ được tấm lòng của David ạ. 그러니까 다윗을 찾아서 부르셨고 왕으로 삼으신 거예요. Vì thế nên Đức Chúa Trời mới tìm đến David, kêu gọi David và lập ông làm vua. 조직에서도 리더의 비전과 삶의 모습은 다른 조직원들에게 큰 영향을 줍니다. Ở trong một tổ chức cũng như vậy ạ. Khi mà một người lãnh đạo có một cái tầm nhìn và cái cuộc sống của người lãnh đạo đó thì sẽ có thể gây ảnh hưởng lớn đến những cái thành viên ở trong tổ chức đó. 우리 청년회에서도 청년 회장님의 비전과 삶의 모습이 다른 많은 청년 형제자매들에게 영향을 주잖아요. Ở trong hội thanh niên cũng như thế. Khi mà cái tầm nhìn cũng như là cái đời sống đức tin của hội trưởng hội thanh niên cũng sẽ gây ảnh hưởng nhiều lớn đến các thành viên của trong nhóm ạ. 제가 청년 때 저희 청년 회장님이 계셨는데요. Lúc mà thầy còn là thanh niên ấy, và ở trong nhóm thanh niên thì có trưởng nhóm thanh niên ạ. 회사 일이 너무나 바쁜데 Người anh em đó thì rất là bận rộn việc của công ty ạ. 그 없는 시간을 내서 봉사하고 계획 세우고 신방하고 하시는 거예요. Nhưng mặc dù bận rộn như thế vậy nhưng mà vẫn dành thời gian ra để phục vụ, lên kế hoạch để đi thăm các anh chị em, chăm sóc cho các anh chị em ạ. 제가 그 청년 회장님의 모습을 보면서 속으로 생각했습니다. Và khi mà nhìn thấy hình ảnh của trưởng nhóm thanh niên đó thì trong lòng thầy đã suy nghĩ thế này ạ. 야, 내가 저 청년 회장님께 조금이나마 도움이 되드리고 싶다. Mình thực sự cũng muốn giúp một phần nhỏ nào đó cho trưởng nhóm thanh niên. 청년 회장님의 신앙이 많은 청년들에게 영향을 주는데 하물며 한 나라의 왕이면 어떻겠습니까? Đời sống đức tin của một trưởng nhóm thanh niên còn gây ảnh hưởng đến cho các thành viên trong nhóm của mình như vậy. Huống chi là vua của một đất nước thì cái sức ảnh hưởng là lớn biết bao nhiêu ạ. 다윗이 성전 건축을 위해서 하나님께 많은 예물을 드렸을 때요. Và cái thời điểm để có thể xây dựng được đền thờ cho Đức Chúa Trời, khi mà David dâng nhiều những cái vật cống hiến lên cho Chúa, 이스라엘 백성들도 온 마음을 다해서 즐겁게 하나님께 자기의 것을 드렸습니다. thì tất cả dân chúng Israel đều vui lòng hiến dâng những cái thứ của mình cho cái công tác xây dựng đền thờ ạ. 그러니까 다윗 한 사람을 통해서 백성들의 신앙이 세워졌다고 볼 수 있는 거예요. Và chúng ta có thể thấy được rằng thông qua một người là David thì đời sống đức tin của nhiều người đã được xây dựng lên ạ. 그런데 다윗의 신앙은 당대 사람들뿐만 아니라 Tuy nhiên cái đời sống đức tin của David không chỉ có sức ảnh hưởng đến những người ở thời đại bấy giờ. 3000년이 지난 지금까지 많은 그리스도인들에게 격동을 주고 도전을 주고 있습니다. Mà ngay cả bây giờ 3.000 năm trôi qua thì đời sống đức tin của David cũng gây được cái sức ảnh hưởng cho và cũng gây được cái sự tác động đến khích lệ cho cái đời sống đức tin của những cơ đốc nhân ngày này ạ. 한 사람의 영향력이 그렇게 중요한 거예요. Thế là cái sức ảnh hưởng của một người nó quan trọng như thế vậy đấy ạ. 하나님은 그런 다윗을 찾아 부르셨어요. Và Đức Chúa Trời ngài đã tìm đến David một người như thế ạ. 하나님께서 다윗을 통해 하나님의 능력을 보여주시고 다윗을 통해서 하나님의 뜻을 이루셨습니다. Đức Chúa Trời đã cho David thấy được ý muốn của Đức Chúa Trời và đã thông qua David mà thực hiện ý muốn của ngài ạ. 여러분, 하나님은요 사람을 찾고 계십니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời đang tìm kiếm người đấy ạ. 지금도 사람을 찾고 계십니다. Ngay cả bây giờ Chúa cũng đang tìm người ạ. 하나님의 능력을 베풀어 주시고 하나님의 뜻을 이룰 사람을 찾고 계십니다. Đức Chúa Trời đang tìm kiếm cái người nào có thể bày tỏ được quyền năng của Chúa và thực hiện được công việc của ngài ạ. 오늘 말씀드린 엘리사도 그렇습니다.
Và Elise mà ngày hôm nay thầy sẽ chia sẻ cũng như thế vậy ạ. 엘리야가 이제 자기 사명을 다 마치고 하늘로 돌아갈 그날이 가까워오고 있습니다. Và đến một cái ngày mà gần đến ngày Eli hoàn tất cái công tác của mình ở trên đất và được chuẩn bị Chúa đưa về trời ạ. 그래서 하나님께서는 엘리야에게 엘리사를 찾아가서 그에게 선지자 일을 맡기라고 하셨어요. Lúc đó thì Đức Chúa Trời đã tìm đến Eli và phán với Eli rằng hãy tìm đến một người tên là Elise để sức dầu cho người đó. 여러분 우리가 교훈 받을 수 있습니다. Thưa mọi người ạ, chúng ta có thể rút ra được bài học ở đây ạ. 하나님의 일을 할 수 있을 때가 있습니다. Tức là có cái thời điểm chúng ta có thể làm được công việc của Đức Chúa Trời ạ. 엘리야가 정말 담대하게 하나님 살아계신 걸 전했습니다. Eli đã dạn dĩ truyền giao cho người ta biết rằng Đức Chúa Trời có thật ạ. 언제까지 그렇게 하는 건 아니에요. Nhưng mà cái việc có thể làm được như vậy không phải là đến lúc sẽ làm được việc đó mãi mãi đâu ạ. 하나님이 데려가셨잖아요. Bởi vì đến một thời điểm Đức Chúa Trời cũng đem Eli đi rồi đúng không ạ? 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như thế vậy ạ. 우리가 봉사를 하고 Chúng ta phục vụ, 전도를 하고 chúng ta truyền giảng. 이런 것들도요 끝날 때가 있어요. Những cái công việc như này cũng sẽ đến một thời điểm sẽ chấm dứt ạ. 직분과 봉사가 없을지라도 Cho dù là không có chức phận, không có việc phục vụ. 시대적으로 은혜 시대가 끝나면 예수님이 오시면 더 이상 일을 하고 싶어도 할 수가 없습니다. Khi mà thời đại ân điển kết thúc á, tức là khi mà Đức Chúa Giêsu tái lâm á, thì chúng ta sẽ không thể nào mà phục vụ được nữa ạ. 또 개인적으로 죽음이 찾아오면 이 땅에서 하나님을 위해 일을 할 수가 없습니다. Hoặc là nếu như mà cái chết của cá nhân tìm đến á, thì chúng ta cũng không thể nào mà phục vụ tiếp ở trên thế giới này nữa ạ. 여러분 우리가 이 땅에 있을 때 내게 맡겨진 일을 충성되게 해야 되는 Khi 거예요. mà chúng ta còn ở trên đời này thì chúng ta cần phải trung tín mà hoàn tất những cái công việc mà Chúa đã giao phó cho mình ạ. 때가 아직 낮음에 나를 보내신 이의 일을 우리가 하여야 하리라. Lúc còn ban ngày chúng ta phải làm những công việc của Đấng đã sai ta, đêm đến không ai có thể làm việc được ạ. 밤이 오리니 그때는 아무도 일할 수 없느니라. Đêm đến không ai có thể làm việc được ạ. 여러분 기회가 있을 때 오늘 우리는 주님의 일을 하는 겁니다. Thưa mọi người, khi còn có cơ hội, tức là hôm nay chúng ta có thể làm được công việc của Chúa ạ. 오늘은요 영원한 상급을 쌓을 수 있도록 하나님께서 우리에게 주신 특별한 기회예요. Ngày hôm nay chính là một cái cơ hội đặc biệt mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta để cho chúng ta có thể làm việc của Chúa và tích lũy phần thưởng của mình ở trên trời ạ. 오늘이 은혜입니다. Ngày hôm nay chính là ân điển đấy ạ. 자 이제 그 위대했던 엘리야 선지자도 이제 자기 일을 내려놔야 될 때가 됐어요. Và bây giờ cũng đến lúc một nhà tiên tri vĩ đại như Eli cũng phải bỏ lại công việc của mình xuống ạ. 분명히 하나님께서 이스라엘을 내려다보시면서 엘리야 이후에 누가 합당한지 사람을 찾으셨을 겁니다. Rõ ràng là Đức Trời cũng đoái xuống và nhìn xem sau Eli thì liệu rằng có ai có thể làm được tiếp nối cái công việc của Eli ạ. 하나님은 엘리사를 찾으셨고 부르셨어요. Và Đức Trời đã tìm thấy Elise và đã kêu gọi Elise ạ. 그리고 엘리사는 그 부름에 응답했습니다. Và Elise đã ứng đáp lại lời kêu gọi đó ạ. 엘리야는 어떤 사람이었을까? Eli là một người như thế nào ạ? 하나님은 어제나 오늘이나 영원토록 동일하십니다. Đức Chúa Trời là Đấng hôm qua, ngày nay hay ngày mai đều đồng nhất ạ. 늘 변함이 없으세요. Ngài không có sự biến đổi ạ. 하나님의 기준은 변함이 없으세요. Tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời thì không có sự thay đổi ạ. 그래서 우리가 엘리사 같은 그런 마음이 있다면 신앙이 있다면 우리도 귀하게 쓰임 받을 수 있는 Thế 겁니다. nên nếu như chúng ta đem theo được một cái đời sống đức tin giống như Elise thì chúng ta cũng sẽ được sử dụng giống như Elise ạ. 왜 그걸 우리가 알아봐야 될까요? Vậy thì tại sao chúng ta cần phải biết đến điều đó ạ? 하나님께 쓰임 받은 인생이 가장 귀한 인생이기 때문이에요. Đó là bởi vì cái cuộc đời nào được Đức Chúa Trời sử dụng là một cuộc đời quý giá nhất ạ. 우리는 알아야 합니다. Chúng ta cần phải biết điều này ạ. 그리고 우리는 하나님께 꼭 쓰임 받아야 돼요. Và chúng ta nhất định phải được sử dụng từ Đức Chúa Trời ạ. 그게 우리가 누릴 수 있는 최고 축복이에요. Bởi vì đó là một cái sự chúc phước lớn nhất mà chúng ta có thể hưởng thụ ạ. 먼저 엘리사는 자기 일에 최선을 다하는 사람이었어요. Trước hết Elise là một người đã làm hết sức mình trong công việc của mình ạ. 열왕기상 19장 19절입니다. Chúng ta mở sách Các Vua Nhất đoạn 19 câu 19 ạ. 엘리사가 성경에 처음으로 등장하는 장면이에요. Đây là cái cảnh tượng đầu tiên khi mà Elise xuất hiện ạ. 열왕기상 19장 19절. Sách Các Vua Nhất đoạn 19 câu 19 ạ. 엘리야가 거기서 떠나 사밧의 아들 엘리사를 만나니 저가 12결의 소를 앞세우고 밭을 가는데 자기는 12째 결의와 함께 있더라.
Từ đó Eli ra đi và thấy Elise, con trai của Sa-phát, đang cày ruộng. Có 12 đôi bò đang kéo cày trước mặt Elise và chính ông cầm đôi thứ 12. Eli đi ngang qua và ném áo choàng mình trên Elise. 한 인물이 성경에 처음 등장하는 그 모습이 그 사람이 어떤 사람인지 보여준다고 생각합니다. Và thầy thì nghĩ rằng cái hình ảnh của một người nào đó được xuất hiện đầu tiên trong sách Kinh Thánh thì chính là con người của người đó. 다윗이 성경에 처음 등장할 때는 아버지의 양을 치고 있을 때였어요. Hình ảnh David xuất hiện đầu tiên trong sách Kinh Thánh đó là lúc mà David đang chăn chiên cho cha mình ạ. 12결의 소를 앞세우고 밭을 가는데 자기는 맨 마지막 그 12결이 거기서 밭을 갈고 있었어요. Lúc bấy giờ Elise đang cày ở ngoài ruộng ạ. Có 12 đôi bò đang kéo cày ạ và Elise thì cầm đôi bò thứ 12 ạ. 한 결의는 소 2마리입니다. 12 đôi bò mà một đôi bò là 2 con ạ. 그 정도 재산이면 소가 24마리면 일 안 해도 되잖아요. Với một cái khối tài sản là 12 đôi bò, tức là 24 con bò như vậy, với cái số tài sản lớn như thế thì Elise không cần phải làm việc cũng được, đúng không ạ? 집에 소 있으세요? Mọi người ở nhà có bò không ạ? 없으시죠? Không có đúng không ạ? 한 마리도 없으시죠? Một con cũng không có đúng không ạ? 저도 그래요. Thầy cũng vậy ạ. 근데 엘리사는 12결째 결의와 함께 있었어요. 같이 일을 하고 있었어요. Nhưng mà Elise lại đang cầm đôi bò thứ 12, tức là đang cùng làm việc đấy ạ. 여러분 기억하십시오. 하나님은 자기 일을 성실하게 하는 사람, 충실하게 하는 사람을 부르십니다. Thưa mọi người hãy ghi nhớ điều này rằng Đức Chúa Trời Ngài kêu gọi những người nào mà làm việc chăm chỉ và siêng năng trong công việc của mình ạ. 하나님은 자기를 열심히 하는 사람을 부르셔서 하나님의 일을 맡기십니다. Đức Chúa Trời kêu gọi những người mà làm việc của mình một cách chăm chỉ để làm công việc của Đức Trời ạ. 예수님께서 12제자를 부르실 때도 그랬습니다. Lúc mà Đức Chúa Giêsu kêu gọi 12 môn đồ cũng như thế vậy ạ. 베드로와 그 형제 안드레가 그물을 던지고 있을 때 예수님이 부르셨어요. Lúc mà Phi-e-rơ và Anh-rê là em của mình đang thả lưới thì Đức Chúa Giêsu đã kêu gọi ạ. 야고보와 요한이 배에서 그물을 깁고 있을 때 예수님이 제자로 부르셨습니다. Rồi Giăng và Gia-cơ khi mà đang vá lưới ở trên thuyền thì Đức Chúa Giêsu đã kêu gọi ạ. 마태가 세리인데 세간에 앉아 일을 할 때 예수님이 부르셨어요. Ma-thê là người thu thuế ạ. Khi mà Ma-thê đang ngồi ở trong phòng thu thuế làm việc như thế vậy thì Đức Chúa Giêsu đã kêu gọi Ma-thê ạ. 왜 이런 말씀들이 성경에 기록이 돼 있을까요? Tại sao trong sách Kinh Thánh Chúa lại ghi chép những cái nội dung như vậy ạ? 하나님은 성실한 사람을 부르십니다. Đức Chúa Trời Ngài kêu gọi người siêng năng ạ. 하나님이 진짜 성실하신 분이거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài thực sự là đấng thành tín siêng năng ạ. 여러분 일은요 코드가 맞아야 같이 일할 수 있어요. Thưa mọi người, khi mà để làm việc cùng với nhau thì Phải đồng lòng, phải hợp nhau thì mới có thể làm việc được ạ. 그래야 재밌게 일해요. phải như vậy thì mới có thể làm việc một cách vui vẻ được ạ. 하나님은 성실하신 분이기 때문에 성실한 사람을 찾으십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng thành tín nên là Ngài cũng tìm kiếm những người làm việc một cách trung tín ạ. 학생은요 공부 잘해야 됩니다. Học sinh thì phải học hành chăm chỉ ạ. 적어도 공부를 잘하기 위해 노력은 해야 돼요. Ít nhất thì cũng phải cố gắng nỗ lực để mình có thể học thật giỏi ạ. 직장인들은요 Còn những người đi làm việc rồi thì sao ạ? 성실해야 합니다. Thì phải siêng năng ạ. 지각은 안 됩니다. Không được trễ giờ, muộn giờ ạ. 정직해야 합니다. Cần phải ngay thẳng ạ. 거짓말은 안 됩니다. Nói dối thì không được đâu ạ. 실수했으면 실수했다고 정직하게 인정해야 합니다. Nếu như mà mình mắc lỗi thì mình cần phải thừa nhận là mình đã mắc lỗi ạ. 누구든지 실수할 수 있습니다. Bất cứ ai cũng có thể mắc lỗi ạ. 누구든지 잘못할 수 있습니다. Bất cứ ai cũng có thể mắc sai lầm ạ. 성실하고 진실한 것은 자기 잘못을 인정하는 거예요. Cái việc mà ngay thẳng và thành tín, siêng năng là gì ạ? Đó là thừa nhận cái lỗi lầm, cái sai trái của mình ạ. 실수나 잘못을 인정하지 않고 반복하는 것은 성실한 게 아니에요. Không có thừa nhận cái sai lầm, lỗi lầm của mình mà cứ lặp đi lặp lại cái lỗi lầm đó thì đó không phải là siêng năng và cũng không phải là chăm chỉ, trung tín đâu ạ. 자, 우리 그리스도인들은 회사 돈을 개인 용도로 쓰면 안 되는 겁니다. Và những cơ đốc nhân thì tuyệt đối không được sử dụng tiền của công ty thành tiền tiêu tiền riêng của mình đâu nhá. 회사 화장실에 가서 화장지를 내 가방에 넣어서 집에 가져오는 분은 여기는 없으시죠? Chắc là ở trong số chúng ta đây thì không có ai đến công ty và trong nhà vệ sinh của công ty lấy cái giấy vệ sinh ở công ty đét vào trong cái cặp của mình rồi đem về nhà chứ ạ? 그거 도둑질입니다. Cái đấy là ăn trộm, ăn cắp đấy ạ. 몰래 한다는 것은 자기도 잘못이라는 것을 알고 있는 거예요. Cái việc gì mà làm mà
lén lút á, thì đó là bản thân mình cũng biết đó là sai trái, thế nhưng mà vẫn cứ làm. 그리스도인은 사람이 볼 때는 일하고 보지 않을 때는 요령 피워서도 안 됩니다. Và cơ đốc nhân thì cũng không được gian lận nhá. Khi mà có người thấy ấy thì làm, có người không thấy thì không làm đâu ạ. 그건 성실한 게 Bởi 아니에요. vì đấy thì không phải là chăm chỉ, không phải là siêng năng ạ. 기억하십시오. Mọi người hãy ghi nhớ nha. 하나님은 자기 일에 최선을 다하는 사람을 부르십니다. Đức Chúa Trời Ngài kêu gọi những cái người nào mà làm hết mình trong công việc của bản thân ạ. 에베소서 6장 Chúng ta mở sách Ê-phê-sô đoạn 6 ạ. 오절 Ê-phê-sô đoạn 6 câu 5 ạ. 에베소서 6장 5절 Sách Ê-phê-sô đoạn 6 câu 5 ạ. 종들아 두려워하고 떨며 성실한 마음으로 육체의 상전에게 순종하기를 그리스도께 하듯 하여 Hỡi những người nô lệ hãy run sợ, lấy lòng thành thật vâng phục người chủ trần gian như vâng phục Đấng Christ. 성경에서 종들아 할 때는요 우리 시대에는 직장인들 우리가 이렇게 나로 적용을 하고 교훈을 받으면 돼요. Hỡi những người nô lệ ở đây thì chúng ta chỉ cần áp dụng vào thời đại của chúng ta, đó là những người đi làm việc ở công ty là được ạ. 두려워하고 떨며 성실한 마음으로 육체의 상전에게 순종하기를. Hãy run sợ, lấy lòng thành thật vâng phục người chủ trần gian ạ. 직장인들은 성실해야 됩니다. Những người đi làm rồi ạ thì phải chăm chỉ ạ. 직장에서요 순종을 배우는 거예요. Và ở nơi làm việc ạ thì phải học cái sự vâng phục ạ. 순종이요. Vâng phục ạ. 6절에 Câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 눈가림만 하여 사람을 기쁘게 하는 자처럼 하지 말고 그리스도의 종들처럼 마음으로 하나님의 뜻을 행하여. 눈가림하지 말고 사람 속이지 말고 하나님 앞에서 일을 하는 것처럼 해야 한다. Đừng có làm chỉ để mà được lòng người khác, mà hãy vâng phục ạ. Thực sự như là vâng phục Chúa vậy ạ. 7절 같이 읽겠습니다. Ở trong câu 7 chúng ta cùng đọc nhé. 단마음으로 섬기기를 죽게 하듯 하고 사람에게 하듯 phục vụ người ta. 하지 말라. 누구에게 하듯 하라고요? Hãy phục vụ như là phục vụ ai ạ? 죽게 하듯 하고요. Như phục vụ Chúa ạ. 성경은 말하기를 일하기 싫어하거든 먹지도 말게 하라고 하셨어요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có câu Kinh Thánh nói rằng nếu ai không muốn làm việc thì cũng đừng ăn ạ. 마귀도 게으른 사람 안 씁니다. Ma quỷ nó cũng không có sử dụng người lười biếng ạ. 게으른 사람은요 마귀에게도 쓸모가 없는 거예요. Tức là người lười biếng thì đối với ma quỷ cũng là người vô tác dụng ạ. 비록 작은 일일지라도 성실하게 정직하게 행하는 그 사람을 하나님이 찾으십니다. Đức Chúa Trời tìm kiếm cái người nào mặc dù là công việc nhỏ đi chăng nữa nhưng vẫn luôn hết mình trung tín và siêng năng thực hiện công việc đó ạ. 내가 작은 일에 충성하였음에 내가 많은 곳으로 내게 맡기리니. Ngươi đã trung tín trong việc nhỏ, ta sẽ đặt ngươi cai quản nhiều ạ. 그리고 또 두 번째 하나님을 부르시는 사람 신앙의 특징은요 버리는 신앙입니다. Và đặc trưng thứ hai của người được Đức Chúa Trời kêu gọi là gì ạ? Đó là người có một cái đời sống đức tin biết từ bỏ ạ. 다시 열왕기상 돌아갑니다. Chúng ta mở lại sách các vua nhất đoạn 19 ạ. (20절) Đoạn 19 câu 20 ạ. 자 이제 엘리야가 엘리사에게 겉옷을 던졌어요. Eli thì đã ném cái áo choàng lên trên người của Elise ạ. 부른 거예요. Tức là đã kêu gọi đấy ạ. 20절에 Câu 20 ạ. 저가 소를 버리고. Elise liền bỏ đôi bò lại ạ. 저가 소를 버리고. Liền bỏ đôi bò lại ạ. 엘리야의 부름을 받은 엘리사는 자기 소를 버렸습니다. Elise khi được Eli kêu gọi thì đã bỏ đi đôi bò của mình ạ. 예수님의 부르심을 받은 제자들도 그랬습니다. Và các môn đồ được Đức Chúa Giêsu kêu gọi cũng đã làm như thế vậy ạ. 베드로 안드레는 자기 배를 버렸습니다. Phi-rơ và Anh-rê thì đã bỏ đi thuyền của mình ạ. 요한과 야고보는 배와 부친을 버려두고 예수님을 쫓았습니다. Rồi Giăng và Gia-cơ thì đã bỏ luôn thuyền và bố của mình để đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 마태는 그 당시 돈을 많이 벌 수 있는 세간이라는 안정된 직장을 버렸습니다. Còn Matthew đã có một công việc là ngành thu thuế ổn định vào thời đó, nhưng mà khi được Đức Chúa Giêsu kêu gọi thì Matthew cũng đã bỏ luôn cả cái nghề nghiệp của mình ạ. 네, 형제님들 오해하지 마세요. Nhưng mà các anh chị chúng ta không được hiểu lầm điều này nhá. 우리가 전도하고 신앙생활을 하기 위해서 학교에 자퇴하고 회사에 사표 쓰자는 거 아닙니다.
không phải là có ý nghĩa là để cho chúng ta thực hiện đời sống đức tin và truyền giảng thì chúng ta phải bỏ học rồi từ chức đâu nhá. 또 잘못 들으시면 안 되는 거예요. Chúng ta nghe bài giảng thì chúng ta không được hiểu lầm như thế vậy đâu nhá. 하나님의 부르심을 받은 사람들이 자기의 것을 버렸다라는 것은요. Đối với cái người khi được Đức Chúa Trời kêu gọi, sau khi được Chúa kêu gọi thì từ bỏ đi những cái công việc của mình như thế vậy á, có nghĩa là gì ạ? 그들이 하나님 편으로 마음이 넓어져 있다라는 걸 보여주는 거예요. Điều đó là muốn cho chúng ta thấy được rằng tấm lòng của họ đã được mở rộng với Chúa ạ. 사람은 결국 자기가 중요하게 생각하는 걸 선택합니다. Con người thì thường sẽ đưa ra cái sự quyết định, đưa ra một cái quyết định chọn cái quan trọng đối với mình ạ. 우리는 더 중요한 것을 선택하기 위해서 덜 중요한 걸 버립니다. Thường thì chúng ta bỏ đi những cái thứ kém quan trọng để chọn những cái quan trọng hơn ạ. 자, 우리가 뷔페에 간다고 상상을 해볼게요. Bây giờ chúng ta hãy thử tưởng tượng ra chúng ta đi đến quán buffet ạ. 자, 뷔페에 갔습니다. Đi đến nhà hàng buffet rồi. 라면에 눈길 줍니까 안 줍니까? Thế là chúng ta có tia mắt của mình vào cái mì hộp không ạ? 내가 평소에는 아무리 라면이 좋을지라도 Cho dù ngày thường mình có thích mì đến đâu đi chăng nữa, 뷔페 가면요. nhưng mà khi mà đến nhà hàng buffet thì sao ạ? 라면에겐 미안하지만 눈길도 안 줘요. Xin lỗi mì nhá, nhưng mà không thèm mà để ý đến ạ. 네. 나는 오직 해산물, 고기 여기 집중을 합니다. Mình hôm nay thì mình sẽ chỉ tập trung vào hải sản với cả thịt thôi. 왜요? 먹는 양이 한계가 있기 Tại 때문에 vì sao? Tại vì cái lượng thức ăn mình có thể nạp vào trong mình là có giới hạn. 더 중요한 걸 선택하는 거예요. Thế nên là mình mới đưa ra cái sự lựa chọn quan trọng hơn ạ. 엘리사가 소를 버리고 엘리야를 따라갔다는 것은요. Việc mà Elise bỏ bò đi để đi theo Eli là nghĩa là gì ạ? 일도 중요하지만 그보다 하나님의 일을 더 크게 생각했다는 겁니다. Tức là ông đem theo cái suy nghĩ rằng mặc dù công việc của mình cũng quan trọng nhưng công việc của Đức Chúa Trời là quan trọng hơn ạ. 그러니까 소를 버릴 수 있는 거예요. Vì thế nên là ông mới có thể bỏ đi đôi bò của mình như thế ạ. 우리 형제자매님들은 최근에 무엇을 버리셨습니까? Các anh chị em của chúng ta gần đây chúng ta đã được bỏ đi được điều gì vì Chúa ạ? 복음을 위해서요. Vì tin lành ạ? 주님의 일을 위해서요. Vì công việc của Chúa vậy ạ? 최근에 무엇을 버리셨습니까? Gần đây mọi người đã bỏ đi được điều gì ạ? 제가 아는 형제님 한 분이 있습니다. Có một người anh em mà thầy quen biết ạ. 나이가 70이 다 됐어요. Người anh em thì đã gần 70 tuổi rồi ạ. 이분은요, 다른 사람들이 다 있는 거 하나가 없어요. Người anh em này thì không có một cái mà cái đó là tất cả mọi người ai cũng có. 가족 사진이에요. Đó là cái bức ảnh chụp tập thể gia đình ạ. 왜 가족 사진이 없을까요? Thế thầy mới hỏi người anh em là sao lại không có bức ảnh chụp cả gia đình? 이분이 구원을 받고요. Thì người anh em có chia sẻ rằng sau khi mà nhận được sự cứu rỗi 하나님께 너무나 감사해서 thì người anh em rất cảm tạ Chúa. 시간 나는 대로 여기저기 복음을 전하고 형제자매님들을 챙기러 다녔어요. Thế nên là cứ có thời gian là người anh em đi chỗ này chỗ kia để truyền giảng rồi phục vụ chăm sóc cho các anh chị em. 가족과 보낼 수 있는 시간을 버린 거예요. Tức là bỏ đi cái thời gian để mình có thể trải qua cùng với gia đình ạ. 복음을 위해서요. Vì tin lành của Chúa ạ. 하나님의 일을 위해서요. Vì công việc của Đức Chúa Trời ạ. 또 어떤 형제자매님들은 자기의 자유 시간을 버립니다. Có anh chị em nào đó thì cũng bỏ đi cái thời gian tự do của mình ạ. 퇴근하고 오면 쉬고 싶잖아요. Sau khi mà tan làm rồi thì về nhà thì cũng muốn về nhà nghỉ ngơi đúng không ạ? 그 시간에 형제자매님들 신방으로 찾아가요. Nhưng mà sau khi tan làm thì lại dành cái thời gian như vậy để đi gặp các anh chị em ạ. 자신의 개인 시간을 버린 거예요. Tức là bỏ đi cái thời gian cá nhân của mình ạ. 지금 어머니 자매님들이 요리하고 있습니다. Hiện tại bây giờ thì các bà mẹ đang nấu ăn ở bên trên ạ. 맛있게 드시고 계시죠? Mọi người vẫn đang ăn ngon chứ ạ, đúng không ạ? 네. 어머니 자매님들도 버린 게 있어요. Các người chị em ở trong hội bà mẹ cũng đã có cái mình bỏ đi đấy ạ. 휴일에 남편과 함께 즐거운 시간을 보낼 수 있는데 그걸 버린 거예요. Tức là vào những cái dịp nghỉ lễ như này thì cũng có thể dành thời gian cho chồng hay là cho gia đình của mình. Thế nhưng mà lại bỏ đi cái thời gian đó ạ. 왜? Tại sao ạ? 이게 더 중요하다고 생각하니까요. Bởi vì nghĩ rằng cái việc này là quan trọng hơn ạ. 버리는 신앙입니다. Đấy là một cái đời sống đức tin biết từ bỏ ạ. 같이 없는 걸 선택하기 위해서 같이 있는 걸 버리면 안 되는 거예요. Nhưng mà chúng ta không được từ bỏ đi cái thứ có giá trị vì cái thứ không có giá trị nhá. 어떤 분들은 친구들과의 약속 때문에 하나님과의 약속을 저버립니다. Có ai đó thì bởi cái cuộc hẹn với bạn bè mà dẹp bỏ luôn cuộc hẹn với Chúa ạ. 우리가 교제 모이는 건 하나님과의 약속이잖아요. Cái việc mà chúng ta nhóm lại thông công với nhau đó là hẹn với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 형제자매들과 약속이잖아요. Và đó cũng là cuộc hẹn với các anh chị em ạ. 우리가 모일 때 주님이 오시잖아요. Khi mà chúng ta nhóm họp lại thì Chúa ngự ở đó ạ. 근데 친구들과의 약속 때문에 주님과의 약속을 버립니다. Nhưng mà lại vì cuộc hẹn với bạn bè mà bỏ đi cuộc hẹn với Chúa ạ. 그러면 안 되는 Như 거예요. thế thì không được đâu nha. 버리지 말아야 할 걸 버리면 안 됩니다. Những cái thứ không được bỏ đi mà mình lại bỏ đi như thế vậy thì không được đâu ạ.
하나님께 쓰임 받지 못한 사람들의 공통점은요. Điểm chung của những người không được Đức Chúa Trời sử dụng là gì ạ? 덜 중요한 걸 지키기 위해 정말 중요한 걸 버렸어요. Đó là bỏ đi cái thứ thực sự quan trọng hơn vì cái thứ kém quan trọng hơn ạ. 에서는 그깟 팥죽 한 그릇 때문에 하나님의 축복을 버렸습니다. Esau vì một bát cháo, bát súp đậu đỏ mà đã bỏ đi quyền trưởng nam mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 사울은 자기 자존심 때문에 질투심 때문에 하나님 말씀을 버렸어요. Bởi cái lòng ganh tị cũng như là cái lòng tự tôn của bản thân mình mà Saul đã bỏ đi lời của Đức Chúa Trời ạ. 롯은 세상을 사랑하는 마음 때문에 하나님을 버렸습니다. Rồi Lót bởi vì cái tấm lòng yêu mến thế gian mà đã bỏ đi Đức Chúa Trời ạ. 데마, 사도 바울과 함께 전도했던 데마, 감옥까지 갔던 그 데마가요. Dema, một người đã cùng với Phaolô đi truyền giảng, thậm chí là trong lúc truyền giảng còn bị bắt vào tù như thế vậy. 세상을 선택하고 바울을 하나님을 버렸습니다. Nhưng mà lại chọn lựa thế gian, bỏ Phaolô, tức là bỏ đi Đức Chúa Trời đấy. 얼마나 어리석은 선택입니까? Đấy là một cái sự chọn lựa ngu dại biết bao ạ. 근데 우리도 그럴 수 있다는 거예요. Nhưng mà chúng ta cũng có thể mắc sai lầm đó đấy ạ. 엘리사는 엘리야를 쫓기 위해 하나님을 섬기기 위해 소를 버렸습니다. Elise để phục vụ Đức Chúa Trời, để đi theo Eli thì đã bỏ đi đôi bò của mình ạ. 우리 형제자매님들은 무엇을 버리고 무엇을 선택하고 계십니까? Các anh chị em của chúng ta đang bỏ đi điều gì và đưa ra sự chọn lựa nào ạ? 예수님께서는 우리를 위해 목숨을 버리셨는데 Đức Chúa Giêsu đã vì chúng ta mà bỏ đi mạng sống này ạ. 우리는 무엇을 버리면서 주님을 섬기고 있습니까? Vậy thì chúng ta đang bỏ đi điều gì để mà phục vụ Chúa vậy ạ? 그리고 사도 바울은 비장한 각오, 아니 죄송합니다. 엘리사는 비장한 각오를 했던 사람이에요. Và Elise là một người đã có một cái đời sống đức tin, đưa ra một cái sự kiên quyết bi tráng ạ. 20절. Câu 20 ạ. 저가 소를 버리고 엘리야에게로 달려가서 이르되 청컨대 나로 내 부모와 입맞추게 하소서. 그리한 후에 내가 당신을 따르리이다. Elise liền bỏ đôi bò lại chạy theo Eli và nói xin cho phép con hôn cha mẹ rồi con sẽ theo ông. 21절. Câu 21 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 엘리사가 저를 떠나 돌아가서 소 한 겨리를 취하여 잡고 소의 기구를 불살라 그 고기를 삶아 백성에게 주어 먹게 하고 일어나가서 엘리야를 쫓으며 수정 들었더라. 엘리사는 비장한 각오가 되어 있는 사람이었습니다. Elise là một người đã có được một cái sự kiên quyết bi tráng ạ. 엘리야님, 제가 따라갈 텐데 지금은 제가 부모님과 한번 입 맞추고 인사하고 올 수 있도록 좀 허락해 주십시오. Elise nói với Eli rằng xin cho phép con hôn cha mẹ rồi con sẽ theo ông. 엘리사는 아는 겁니다. Tức là Elise biết ạ. 이제 엘리야를 따라가서 하나님의 일을 하면요, 사랑하는 가족들과 보낼 시간이 없어진다라는 걸 알았던 거예요. Elise biết được rằng bây giờ nếu như mình chọn lựa đi theo Eli này thì mình sẽ không còn thời gian để mà trải qua cùng với gia đình của mình nữa. 뿐만 아니라 엘리사는 소의 기구를 불살라 버렸습니다. Không những thế, Elise còn lấy cày làm củi nấu ạ. 배수의 진을 친 거예요. Tức là ông đã quyết tâm một đi không trở lại đấy ạ. 돌아보지 않기로 결심한 거예요. Quyết tâm không ngoảnh lại đằng sau ạ. 하나님께서 나 같은 사람을 불러주셨기 때문에 Bởi vì Đức Chúa Trời đã kêu gọi một người như mình, 내가 이제 뒤돌아보지 않겠다. nên là mình sẽ không nhìn lại đằng sau nữa. 여러분, 주님을 따르는 길에는 비장한 각오가 필요합니다. Thưa mọi người, trong con đường đi theo Chúa cần có sự kiên quyết, quả quyết, bi tráng ạ. 생각해 보십시오. Mọi người hãy nghĩ mà xem ạ. 우리가 접촉하는 사람들은 다 아담의 후손들입니다. Tất cả những người mà chúng ta tiếp xúc hàng ngày ạ đều là con cháu dòng dõi của Adam ạ. 다 죄성이 있어요. Tất cả đều mang theo bản tính tội lỗi ạ. 그리고 불신자들은 구원에 관심이 전혀 없습니다. Rồi những người chưa tin thì họ hoàn toàn không quan tâm đến tin lành ạ. 그런 그들에게 우리는 복음을 전하고 있습니다. Và chúng ta thì đang truyền giao tin lành cho những cái đối tượng, những cái người như thế vậy ạ. 그러면 비난 들을 수 있어요. Thế thì cũng có thể bị người ta chỉ trích, 욕 먹을 수 있어요. cũng có thể bị người ta chửi, 따돌림 당할 수 있어요. cũng có thể là bị người ta tẩy chay. 우리는 각오해야 됩니다. Nhưng mà chúng ta cần phải kiên quyết ạ. 구원받은 형제 자매님들도 죄의 기질이 다 있습니다. Kể cả các anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi rồi chứ nữa cũng vẫn còn cái bản chất tội lỗi ạ. 죄의 기질이 남아있는 형제 자매님들과 우리가 교제를 하고 있어요. Và chúng ta cũng đang thông công với những anh chị em mà vẫn còn mang theo cái bản chất tội lỗi ạ. 그러니까 상처받을 때가 Thế 있습니다. nên đôi khi cũng có lúc bị tổn thương ạ. 사람에게 지쳐서 봉사를 그만두고 싶을 때도 있습니다. Cũng có những lúc mà bởi vì cảm thấy quá mệt mỏi vì ai đó nên là cũng muốn dừng lại công việc phục vụ ạ. 그냥 모든 것을 다 놓아버리고 싶을 때도 Cũng 있습니다. có lúc mình muốn buông bỏ tất cả mọi thứ ạ. 그런데 비장한 각오가 없으면 중간에 포기해버립니다. Tuy nhiên nếu như mình không có cái sự kiên quyết bi tráng á, thì làm
giữa chừng mình bỏ dở luôn ạ. 어제도 말씀 배웠습니다. 예산을 잘 세워야 돼요. Giống như hôm qua chúng ta đã học rồi đấy ạ, chúng ta cần phải lập một cái dự tính thật là dư đầy ạ. 건물을 짓겠다고 야심차게 시작을 했는데 예산이 부족해서 중도에 멈춰버리면요. 흉물만 남는 거예요. Muốn xây một cái tòa nhà lớn như thế vậy nhưng mà cái dự tính lại không có đủ, thế nên là khi mà xây giữa chừng thì bị bỏ dở và nó sẽ trở thành một cái khung nhà không ghê rợn ạ. 경남 옆에 그 건물처럼요. Giống như cái tòa nhà bỏ hoang ở bên cạnh Cang Nam ấy ạ. 호치민의 마제스틱 호텔 옆에 그 건물처럼요. Rồi giống như cái tòa nhà bỏ hoang ở cái khách sạn Majestic ở Sài Gòn ấy. 비장한 각오가 필요합니다. Tức là chúng ta cần phải có một cái sự kiên quyết bi tráng ạ. 비장한 각오가 없으면 우리는 쉽게 상처받습니다. Nếu như không có sự kiên quyết bi tráng này thì chúng ta dễ dàng bị tổn thương ạ. 비장한 각오가 없으면 우리는 쉽게 낭망합니다. Nếu như không có sự kiên quyết bi tráng thì chúng ta cũng dễ dàng bị nản lòng ạ. 그러다 보면 뒤를 돌아볼 수도 있어요. Và vì như thế nên là có thể ngoảnh lại đằng sau. 내가 괜히 구원받았을까? Tự dưng mình nhận sự cứu rỗi làm gì? 내가 괜히 봉사한다고 했을까? Rồi tự dưng mình đi phục vụ làm gì? 뒤를 돌아보는 것은 하나님 나라에 합당하지 않습니다. Khi mà nhìn lại đằng sau như thế vậy thì mình không có xứng đáng cho Chúa nữa ạ. 하나님 나라 시민으로서 합당하지 않은 거예요. Tức là mình không có xứng đáng làm với cái thân phận là dân chúng trong vương quốc của Đức Chúa Trời nữa ạ. 누가복음 9장입니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 9 ạ. 누가복음 9장 Sách Luca đoạn 9 ạ, 62절. câu 62 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 예수께서 이르시되 손에 쟁기를 잡고 뒤를 돌아보는 자는 하나님 나라에 합당치 아니하니라 하시니라. 쟁기를 잡았다는 것은 일을 하려고 마음 먹고 밭에 들어온 거예요. Đã cầm cày rồi, tức là đã quyết tâm rồi, đi vào ruộng để làm việc rồi. 하나님이 우리를 부르셨습니다. Đức Chúa Trời đã kêu gọi chúng ta. 우리 길을 맡기셨습니다. Và Đức Chúa Trời cũng đã giao phó công việc của Ngài cho chúng 일을 ta. 하기로 시작을 했다면요. Nếu như mình đã bắt đầu làm việc rồi 뒤 돌아보지 맙시다. thì đừng có nhìn lại đằng sau ạ. 하나님 섬기는 쪽으로 결단을 했다면요. Nếu như đã quyết tâm là mình sẽ làm công việc của Đức Chúa Trời rồi 우리가 상처를 받더라도 봉사를 멈추지 맙시다. thì đừng có dừng lại công việc phục vụ chỉ bởi vì mình bị tổn thương ạ. 우리 그냥 주님만 바라보고 계속 걸어갑시다. Chúng ta hãy cứ chỉ nhìn xem Chúa mà bước đi ạ. 비장한 각오를 품고요. Ôm ấp một cái tầm nhìn thật bi tráng ạ. 어느 찬송가 가사처럼 우리가 걷는 이 길은 좁고 협착합니다. Giống như lời của một bài hát thánh ca là con đường mà chúng ta đang đi này thì chật và hẹp hiểm nguy ạ. 찾는 이가 적습니다. Người tìm vào thì ít ạ. 하지만 Tuy nhiên ạ, 그 길 끝에는 우리 주님이 계십니다. phía cuối con đường đó có Chúa của chúng ta đang chờ ạ. 우리에게 주실 영광과 상급을 들고 계십니다. Chúa đang cầm phần thưởng cũng như vinh quang để ban cho chúng ta. 히브리서 10장 37절을 제가 베트남어로 보다가 큰 은혜가 됐어요. Khi mà thầy đọc sách Hebrew đoạn 10 câu 37 bằng tiếng Việt thì thầy đã đón nhận được một cái sự xúc động rất lớn ạ. 잠시 잠깐 오면 오시리가 오시리니 지체하지 아니하시리라. Đấng đang đến sẽ đến, Ngài không chậm chế đâu ạ. 한국어로는 오실 이가 오시리니라고 돼 있거든요. Kinh Thánh tiếng Hàn thì chỉ nói là đấng sẽ đến thôi ạ. 베트남 말로는요. 덩세렌 낭렌. 오실 분이 지금 오고 계신다. Tiếng Việt của mình là đấng đang đến sẽ đến ạ. Tiếng Hàn là đấng sẽ đến, còn tiếng Việt là đấng đang đến sẽ đến ạ. 그러니까 주님이 곧 오시는데 Tức là Chúa sắp đến rồi ạ. 지금 오고 계시다는 거예요. Chúa đang nhưng mà bây giờ là Chúa đang đến đấy ạ. 왜요? Tại sao ạ? 우리를 데려가시려고요. Để đưa chúng ta đi ạ. 마지막 시대의 징조를 보면 예수님께서 문 앞에 서 계신 줄 알라고 하셨습니다. Chúa đã nói rằng khi mà thấy được những cái dấu hiệu của thời đại cuối cùng xảy ra thì hãy biết rằng Chúa Giêsu đã đến gần, đang ở ngay trước cửa ạ. 진짜 우리 데리러 거의 다 오신 거예요. Thực sự là Chúa đang đến để đem chúng ta đi đấy ạ. 우리
조금만 더 힘내서 비장한 각오를 품고 Chúng ta hãy nhịn nhục một chút nữa thôi, đem theo một cái sự kiên quyết thật bi tráng 주님의 일을 합시다. và làm công việc của Chúa nha. 엘리사는 비장한 각오를 한 사람이었습니다. Elise là một người đã có một cái sự kiên quyết bi tráng à. 예수님께서도 예루살렘 올라가시기 전에 굳게 결심하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng vậy, Ngài cũng đã quyết định quyết tâm một cách mạnh mẽ đi lên thành Jerusalem ạ. 예루살렘에 올라가면 고난 당하시는 거예요. Khi mà Chúa đi lên Jerusalem thì Chúa sẽ phải chịu khổ nạn ạ. 죽으셔야 되는 거예요. 십자가에서. Chúa phải chết ở trên thập tự giá ạ. 예수님은 굳게 결심하시고 그 길을 올라가셨습니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu, Ngài đã quyết tâm một cách vững chắc đi trên con đường đó và đi lên Jerusalem ạ. 우리를 구원하시는 그 일에 예수님이 결심하셨죠? Đức Chúa Giêsu, Ngài đã quyết tâm trong cái công việc để cứu rỗi chúng ta, đúng không ạ? 우리도 그 예수님을 따라가는 길에는 큰 결심이 필요한 거예요. Thế nên trong cái con đường chúng ta đang đi theo Đức Chúa Giêsu thì cũng cần một cái sự quyết tâm lớn ạ. 큰 일에는 늘 큰 결심이 필요합니다. Trong những công việc lớn luôn cần những cái sự quyết tâm lớn ạ. 내가 몸무게 1kg 빼야겠다. 결심 안 해도 돼요. Mình thì cũng không cần phải đưa ra quyết tâm là mình phải giảm được 1 cân ạ. 네. 그냥 조금 먹으면 돼요. Bởi vì chỉ cần ăn ít đi là được ạ. 1kg가 아니라 10kg 뺀다는 결심을 10kg를 뺀다고 생각하면요. 큰 결심이 필요합니다. Nhưng mà nếu như mà muốn giảm được 10 cân á, thì cần phải đưa ra một cái sự quyết tâm lớn ạ. 그건 쉽지 않거든요. Bởi vì cái việc đó không hề dễ ạ. 주님을 따르는 길에는 큰 결심이 필요합니다. Trong con đường đi theo Chúa thì cần sự quyết tâm lớn ạ. 이건 정말 큰 일이거든요. Bởi vì đây là một cái công việc lớn ạ. 가장 위대한 일이거든요. Bởi vì đây là việc vĩ đại nhất ạ. 주님은 가장 크신 분입니다. Chúa là đấng to lớn nhất ạ. 그 주님의 일은 가장 큰 일입니다. Thế nên công việc của Chúa là công việc lớn nhất ạ. 전도하는 일은 가장 큰 일이에요. Công việc truyền giảng là công việc lớn nhất ạ. 영혼을 세우는 일은 정말 큰 일입니다. Công việc xây dựng những linh hồn thực sự là những công việc rất lớn ạ. 큰 일이니까 큰 어려움들이 있는 거예요. Bởi vì là những việc lớn nên xảy ra những cái khó khăn lớn ạ. 그러니까 우리는 큰 결심을 하고 따라야 되는 거예요. Thế nên chúng ta cần phải đưa ra một cái sự quyết tâm lớn và đi theo ạ. 엘리사는 비장한 각오를 했던 사람입니다. Elise là một người đã đưa ra sự kiên quyết lớn ạ. 그리고 엘리사는요, 베푸는 사람이었어요. 베푸는 신앙입니다. Và Elise thì có một cái đời sống đức tin ạ, biết cho đi ạ. 여기 21절. Câu 21 ở đây ạ. 엘리사가 저를 떠나 돌아가서 소 한 겨리를 취하여 잡고 소의 기구를 불살라 그 고기를 삶아 백성에게 주어 먹게 하고 Rồi Elise về nhà bắt một đôi bò giết đi và lấy cày làm củi nấu thịt đãi mọi người. 여러분 왜 엘리사가 고기를 삶아서 줬을까요? Thưa mọi người, tại sao Elise lại nấu thịt đãi mọi người ạ? 아니 그냥 소 잡아서 잘라서 가져가라고 해도 되잖아요. Chỉ cần mổ bò ra xong rồi xẻ ra rồi phát cho mọi người là được mà, đúng không ạ? 근데 고기를 삶아서 대접을 해서 줬습니다. Nhưng mà Elise lại nấu thịt lên rồi đãi mọi người ạ. 이렇게 하려면요 소 잡아야 돼요 일단. Để mà làm được như thế thì trước tiên là phải giết bò đã. 먹을 수 있는 부위를 이렇게 해체시켜야 돼요. Rồi sau đó là phải mổ xẻ chia phần ra những cái vật để mọi người có thể ăn 그리고 được. 고기를 삶아야 합니다. Rồi sau đó là phải nấu nó lên ạ. 2마리 잡아서 삶으려면 얼마나 시간이 오래 걸릴까요? Giết 2 con rồi nấu thịt của 2 con bò như vậy thì mất biết bao nhiêu thời gian ạ? Nhiều biết bao nhiêu thời gian ạ? 구워 먹는 것보다 삶아 먹는 거 시간이 오래 걸리는 거예요. Cái thời gian nấu thịt lên ăn là nó mất thời gian hơn là nướng thịt ăn nhá. 근데 엘리사는 백성들이 그냥 와서 먹을 수 있게 삶아서 백성들에게 대접을 했습니다. Nhưng mà Elise thì sao? Elise đã nấu thịt lên xong rồi mời mọi người đến để đãi mọi người ạ. 몇 마리를요? Mấy con ạ? 2마리요. 2 con đấy ạ. 2마리면 몇 명이 먹었을까요? 2 con bò thì bao nhiêu người có thể ăn được ạ? 2명이 먹진 않았을 거예요. Chắc là không phải 2 người ăn đâu ạ. 수백 명은 모였을 겁니다. Chắc là phải mấy trăm người ăn được đấy ạ. 아마 엘리사는 평소에도 잘 베푸는 사람이었을 Và 거예요. có lẽ là ngày thường thì Elise cũng là một người hay cho đi ạ. 자기중심적으로 베푸는 게 아니고요. Không phải là lấy mình làm trọng tâm để cho đi đâu ạ. 상대방의 입장에 맞춰서 상대방이 가장 편하게 대접을 했습니다. Mà lấy đối phương làm trọng tâm để mình có thể chiêu đãi đối phương cho đối phương có thể thoải mái nhất có thể ạ. 신앙생활은 생활입니다. Đời sống đức tin là đời sống ạ. 신앙은 생활이에요. Đời sống đức tin ạ. 간증으로 끝나는 게 아닙니다.
không phải là chỉ kết thúc bằng lời làm chứng ạ. 하나님을 사랑하는 것은 이웃을 사랑하는 것과 반드시 연결이 되어 있습니다. Việc yêu mến Đức Chúa Trời nhất định có liên kết với việc yêu mến những người lân cận của mình ạ. 하나님을 사랑한다고 하는데 이웃을 위해 물질을 쓰지 않는다는 것은 앞뒤가 안 맞는 거예요. Nói là yêu mến Đức Chúa Trời nhưng lại không có sử dụng cái vật chất cho những cái người lân cận của mình thì cái câu trước với câu sau nó không có khớp với nhau ạ. 마치 커피숍에 가서 저기요 뜨거운 아이스 아메리카노 하나 주세요. 이렇게 말하는 것과 똑같은 거예요. Cái việc như vậy giống như cái việc là mình đi đến quán cà phê, mình kêu nhân viên là cho tôi một cốc americano đá nóng ạ. 말이 안 되는 거예요. Vô lý đúng không? Không thể nào mà nói được như vậy đúng không? 저기요 시원한 카페소 너무 한 잔 주세요. Em ơi cho anh một gì ạ? 시원한 카페소 너무 Một cà phê sữa mát nóng. 있어요 없어요? Có không ạ? 없어요. Không có đâu ạ. 하나님을 사랑하는 것과 이웃을 사랑하는 것은 반드시 연결되어 있습니다. Tức là cái việc mà yêu mến Đức Chúa Trời nó nhất định liên kết, luôn luôn liên kết với cái việc yêu mến người lân cận của mình ạ. 자녀들아, 우리가 말과 혀로만 사랑하지 말고 오직 행함과 진실함으로 하자. Hỡi các con bé nhỏ chớ yêu thương bằng miệng lưỡi và lời nói và miệng lưỡi mà phải yêu bằng việc làm và sự 요한일서 chân 3장 thành. 18절 말씀이에요. Đấy là câu Kinh Thánh ở trong sách Giăng nhất đoạn 3 câu 18 ạ. 너는 반드시 내 형제의 곤란한 자와 궁핍한 자에게 내 손을 펼지니라. Hãy mở rộng bàn tay giúp đỡ người túng thiếu nghèo khó trong xứ anh em ạ. 여러분, 전도하기 위해서 불신자들에게 돈을 써본 적 있으십니까? Thưa mọi người đã từng bao giờ sử dụng tiền của mình trong cái công việc để truyền giảng cho người khác chưa ạ? 형제자매들을 위로하고 격려하기 위해서 정말 내 돈을 써서 뭔가 해본 적 있으세요? Mọi người đã từng tiêu tiền của mình rồi làm cái việc gì đó để có thể an ủi và giúp đỡ cho các anh chị em của mình chưa ạ? 교회 안에 보면요, 잘 베푸시는 분들이 있어요. Thầy thấy là ở trong hội thánh cũng có những anh chị em thực sự luôn luôn cho đi ạ, hay cho đi ạ. 잘 베푸시는 분들. Là những cái người hay cho đi đấy ạ. 돈이 많아서가 아니에요. Không phải là do người đó có nhiều tiền đâu ạ. 돈이 많다 그래서 잘 베풀 수 있는 게 아닙니다. Và cũng không phải là cứ hệ có nhiều tiền là có thể dễ dàng cho đi đâu ạ. 돈이 없어서 베풀지 못하는 것도 아닙니다. Rồi cũng không phải là bởi vì không có tiền nên là không thể cho đi được đâu ạ. 이건 마음이에요. Mà cái việc cho đi này nó liên quan đến tấm lòng ạ. 예, 우리는 베풀어야 합니다. Chúng ta cần phải biết cho đi ạ. 그게 하나님의 사랑을 실천하는 방법이에요. Đấy chính là cái cách để cho chúng ta thực hiện tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 엘리사는 잘 베푸는 사람이었을 뿐만 아니라 물질에 욕심이 없었어요. Elise không những là một người biết cho đi mà Elise còn là một người không có cái lòng tham vật chất ạ. 나아만 장군이 있었습니다. Có tướng quân Naaman ạ. 문둥병자였어요. Tướng quân Naaman là một người mắc bệnh phong hủi ạ. 엘리사의 말대로 해서 요단강에 몸 7번 담궈서 피부가 깨끗해졌습니다. Theo như lời của Elise thì tướng quân Naaman đã đến sông gì vậy? 요단강. Sông Giô-đanh rồi ngâm mình xuống đó 7 lần ạ và bệnh phong hủi đã được khỏi ạ. 내가 평생 고통스러워했던 문둥병에 나았으니 나아만 장군이 얼마나 좋았겠어요. Bởi vì tướng quân Naaman đã được khỏi cái căn bệnh phong hủi mà cả đời mình đau khổ như thế vậy. Thế nên là khi mà được khỏi thì Naaman sẽ cảm thấy biết ơn Elise biết bao nhiêu ạ. 나만이 너무 고마워서 엘리사에게 예물을 줬습니다. Bởi vì Naaman rất biết ơn Elise nên là đã đem những cái lễ vật của mình đến để tặng cho Elise ạ. 엘리사는 안 받았어요. Nhưng mà Elise đã không nhận những cái thứ đó ạ. 엘리사는 무력이 없었어요. Elise không có cái lòng tham về của cải ạ. 기억해야 합니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ điều này ạ. 우리가 하나님과 재물을 겸해서 섬길 수 없어요. Chúng ta không thể nào mà vừa phục vụ tiền tài và vừa phục vụ Chúa được ạ. 한 사람이 두 주인을 섬기지 못할 것이니 Một người không thể làm tôi hai chủ ạ. 혹 이를 미워하며 저를 사랑하거나 Vì sẽ ghét chủ này mà yêu chủ kia, 혹 이를 중히 여기며 저를 경히 여김이라. hoặc trọng chủ này mà khinh chủ kia. 너희가 하나님과 재물을 겸하여 섬기지 못하느니라. Các con không thể vừa phục vụ Đức Chúa Trời lại vừa phục vụ tiền tài nữa ạ. 돈을 섬기는 사람은 돈을 자기를 위해서만 씁니다. Người nào mà phục vụ tiền tài thì chỉ tiêu tiền cho mình thôi ạ. 하나님을 바르게 섬기는 사람들은요. Có những người mà phục vụ Đức Chúa Trời đúng đắn thì sao ạ? 돈을 Thì 이웃에게 씁니다. sẽ tiêu tiền của mình cho người lân cận ạ. 그게 하나님을 섬기는 사람다운 삶이에요. Đấy chính là một cái đời sống ra dáng là một người phục vụ Chúa đấy ạ. 엘리사의 관심은 물질이 있지 않았습니다.
Elise đã không quan tâm đến vật chất ạ. 그의 관심은 오직 하나님이었어요. Mà mối quan tâm của ông chỉ là Đức Chúa Trời mà thôi ạ. 그러니까 물질에 대한 유혹을 이길 수 있었던 거예요. Vì thế nên Elise mới có thể chiến thắng được cái cám dỗ của tiền tài ạ. 우리가 청년 때 반드시 배워야 될 법칙이 있습니다. Thời thanh niên thì có một cái quy tắc mà chúng ta nhất định phải học lấy ạ. 아니요, 이건 빨리 배우면 배울수록 좋은 법칙이에요. Và không, đây là một cái quy tắc mà chúng ta càng học nhanh bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu ạ. 법칙이라고 말씀드렸습니다. Thầy đã chia sẻ rồi, đó là một quy tắc nha. 누가복음 6장. Sách Luca đoạn 6 ạ. 우리가 이걸 반드시 빨리 배워야 돼요. Chúng ta phải nhất định nhanh chóng học được cái quy tắc này ạ. 38절. Luca đoạn 6 câu 38 ạ. 누가복음 6장 38절입니다. Luca đoạn 6 câu 38 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 주라 그리하면 너에게 줄 것이니 곧 후이되어 누르고 흔들어 넘치도록 하여 너에게 안겨주리라. 너희 헤아리는 그 헤아림으로 너희도 헤아림을 도로 받을 것이니라. 주라 Hãy cho, 그리하면 너에게 줄 것이니. các con sẽ được cho lại ạ. 누가요? Ai ạ? 하나님께서요. Ai cho lại ạ? Đức Chúa Trời sẽ cho lại đấy ạ. 여러분 성경에 그리하면 뒤에 붙은 것은 법칙이에요. Thưa mọi người ạ, những cái ở trong sách Kinh Thánh, những cái biểu hiện nào mà nói là hãy cho thì sẽ được cho lại ạ, thì sẽ được cho lại ạ, thì cái đấy là quy tắc đấy ạ. 하나님 말씀대로 그리하면 앞에 있는 행위를 우리가 하면요. Tức là nếu như mà chúng ta làm cái việc gì ở vế trước ạ, thì Đức Chúa Trời sẽ làm cho chúng ta ở vế sau ạ. 그리하면 앞에. 그리하면이라고 있잖아요. Tiếng Việt thì không có. 그러면 그 뒤에 그리하면 뒤에는 하나님이 이루어 주셔요. Hãy làm gì đó đi ạ, thì ở phía sau Đức Chúa Trời sẽ ban cho lại ạ. 베푸는 사람은 하나님께 받습니다. Những người nào biết cho đi thì sẽ nhận lại được từ Đức Chúa Trời ạ. 넘치도록 받습니다. Và sẽ nhận lại được đầy tràn luôn ạ. 하나님을 경험합니다. Và được trải nghiệm về Đức Chúa Trời ạ. 잠언 19장도 봅니다. Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 19 ạ. 잠언 19장. Sách Châm ngôn đoạn 19. Sách Châm ngôn đoạn 19 câu 17 ạ. 같이 읽습니다. Câu 17 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 가난한 자를 불쌍히 여기는 것은 여호와께 꾸이는 것이니 그 선행을 갚아주시리라. 네, 여기 또 엄청난 말씀이에요. Đây cũng là một cái lời kinh thánh rất tuyệt vời ạ. 여호와께 꾸이는 것이니. Đức Giê-hô-va cho. 여호와께 빌려드리는 것이다. 가난한 자를 불쌍히 여기는 것은. Là cho Đức Giê-hô-va vay mượn ạ, cho Đức Giê-hô-va vay mượn ạ. 그러면 그 하나님께서요 반드시 갚아주십니다. Thế thì Đức Chúa Trời Ngài nhất định sẽ đáp lại cho. 가난한 자를 불쌍히 여기고 선행을 베푸는 것, 물질을 사용하는 것, 그것을 하나님이 반드시 갚아주셔요. Việc mà chúng ta thương xót người nghèo túng á, cho giúp đỡ cho người nghèo túng đó, cho người nghèo túng đó vay mượn thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ đáp lại cái việc lành đó cho chúng ta. 청년 때 하나님의 일에 물질을 많이 사용하십시오. Thời thanh niên chúng ta hãy sử dụng cái vật chất của mình thật nhiều vào cho công việc của Chúa đi ạ. 청년 때 복음이 전해지는 일에 물질을 많이 사용하십시오. Và thời thanh niên chúng ta hãy sử dụng thật nhiều của cải của mình vào công việc truyền giao tin lành đi ạ. 거기에 기쁨이 있습니다. Bởi vì tại đó có niềm vui ạ. 만족이 있습니다. Và có sự thỏa mãn ạ. 하나님이 주시는 은혜를 경험할 수 있습니다. Và chúng ta có thể trải nghiệm được ân điển Đức Chúa Trời ban. 그리고 của Đức 하나님께 Chúa Trời ạ. 더 받을 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể đón nhận được thêm hơn nữa từ Đức Chúa Trời ạ. 그러면 어떤 분은 이렇게 말할 수 있습니다. Thế thì có ai đó có thể nói như thế này ạ? 목사님, Thầy ơi, 저는 월급이 너무 적어요. tiền lương của em ít lắm. 그럴 여유가 없습니다. Nên là em không có dư giả để mà làm được việc đó. 오히려 그건요 좋은 기회예요. Nhưng mà trái lại cái việc tiền lương ít ấy, lại là một cơ hội tốt đấy ạ. 과부가 생활비 전부인 2렙 돈을 하나님께 드렸습니다. Bà góa phụ đã dâng 2 cái đồng xu lên cho Đức Chúa Trời là cái số tiền sinh hoạt của mình ạ. 분명히 하나님의 어떤 도우심을 경험했을 거예요. Rõ ràng là bà góa này đã trải nghiệm được cái sự giúp đỡ từ Đức Chúa Trời rồi. 먼저 11조하고 먼저 주님께 드려보십시오. Mọi người hãy thử dâng hiến 1/10 lên cho Chúa đi ạ. 주님이 도와주시는 것을 실제로 경험하실 겁니다. Thì trên thực tế mọi người sẽ trải nghiệm được Chúa giúp đỡ mình ạ. 여러분, 엘리야가 그 가뭄 때
하나님의 도우심을 받았어요. Thưa mọi người, Elisa hay Elise? 엘리야. Eli thì đã trải nghiệm được cái sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời trên thực tế lúc mà hạn hán xảy ra. 그랩 까마귀예요? Thông qua Grab đen ạ. 까마귀. Grab quạ. Thông qua con quạ Grab. 그 가뭄 때요, 까마귀들이 고기와 떡을 물어다가 엘리야에게 줬습니다. Tức là hai con quạ Grab đó nó cung cấp bánh và cá cho Eli ở trong hang ạ. 하나님께서는 결코 하나님의 뜻에 순종하는 사람을 굶어 죽이지 않으세요. Đức Chúa Trời Ngài tuyệt đối sẽ không để cho những người nào vâng phục ý muốn của Chúa bị chết đói đâu ạ. 여러분, 마지막 때는 돈을 사랑하는 시대입니다. Thưa mọi người, thời đại cuối cùng là cái thời đại người ta yêu thích tiền bạc ạ. 우리 그리스도인들도 그런 유혹을 받을 수 있습니다. Và cơ đốc nhân chúng ta có thể bị cám dỗ bởi điều đó ạ. 돈을 사랑하는 것이 모든 일만하게 뿌리가 된다고 하셨어요. Trong sách Kinh Thánh, Chúa đã nói rằng ham thích tiền bạc là cội rễ của mọi điều ác ạ. 돈을 좀 벌겠다고 교제를 멀리합니다. Mình sẽ kiếm thêm một chút tiền nữa, tức là bởi vì muốn kiếm thêm tiền nên là cách xa sự thông công. 돈을 좀 더 벌겠다고 봉사를 놓습니다. Rồi bỏ đi công việc phục vụ chỉ để kiếm thêm tiền ạ. 불신자들은 몰라도요, 그리스도인들은 그렇게 하면 더 힘들어지는 거예요. Những cái kẻ chưa tin thì không biết như thế nào, thế nhưng mà những cơ đốc nhân rồi mà làm như thế vậy thì sẽ càng trở nên khó khăn hơn ạ. 오히려 근심이 자기 마음을 가시처럼 찌를 겁니다. Mà ngược lại, chính cái nỗi lo lắng đó lại giống như một cái gai đâm lại chính mình ạ. 디모데전서 6장입니다. Chúng ta mở sách Timôthê nhất đoạn 6 ạ. 디모데전서 6장 Sách Timôthê nhất đoạn 6 ạ. 7절 8절. Đoạn 6 câu 7 câu 8 ạ. 7절. Câu 7 ạ. 우리가 세상에 아무것도 가지고 온 것이 없음에 또한 아무것도 가지고 가지 못하리니. Vì khi chào đời chúng ta chẳng đem theo gì thì lúc lìa đời cũng không thể mang gì đi được. 예, 우리 다 태어날 때 적신으로 맨몸으로 태어났습니다. Tất cả chúng ta lúc mà chào đời thì đều sinh ra trần truồng ạ. 우리 죽을 때 아무것도 못 가져갑니다. Tức là không mang theo cái thứ gì sinh ra thì khi mà lúc mà chết đi ra đi thì chúng ta cũng sẽ không mang theo được một cái thứ gì đi ạ. 그러니까 8절이에요. Thế đây là ở trong câu 8 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 우리가 먹을 것과 입을 것이 있은즉 족한 줄로 알 것이니라. 내가 먹을 것과 입을 것이 있다면 최소한 태어날 때보다는 많이 가진 거예요. Nếu mình có cơm ăn, có áo mặc rồi thì có nghĩa là mình đã tốt hơn lúc mình mới sinh ra chẳng có gì, đúng không ạ? 9절. Trong câu 9 ạ. 10절 같이 Câu 읽겠습니다. 10 ạ, câu 10 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 돈을 사랑함이 일만하게 뿌리가 되나니 이것을 사모하는 자들이 미혹을 받아 믿음에서 떠나 많은 근심으로써 자기를 찔렀도다. 돈이 문제가 아니라 돈을 사랑하는 마음의 문제예요. Tiền bạc không phải là vấn đề mà cái lòng tham tiền bạc mới là vấn đề ạ. 돈 때문에 믿음에서 교제에서 떠나는 사람도 있습니다. Cũng có những cái người mà bởi vì tiền bạc mà vứt bỏ đức tin, cách xa sự thành công ạ. 그러면 마음이 편할까요? Làm như thế vậy thì tấm lòng có thoải mái không ạ? 그리스도인들이 교제를 떠나서 돈을 많이 벌면 행복할까요? Cơ đốc nhân rời xa sự thành công rồi đi kiếm thật nhiều tiền thì có hạnh phúc không ạ? 그렇게 안 됩니다. Không bao giờ được như vậy đâu ạ. 어떤 근심이에요? Sẽ có cái nỗi đau gì ạ? 많은 근심입니다. Có nhiều nỗi đau nhức nhối ạ. 반대로 하나님의 일을 위해서, 이웃을 위해서 재물을 쓰는 사람에게는 하나님의 평안을 주십니다. Ngược lại, Đức Chúa Trời Ngài sẽ ban sự bình an cho những cái người nào mà dùng của cải, tiêu của cải của mình cho những người lân cận ạ. 여러분 기억하십시오. Mọi người hãy ghi nhớ mà xem. 하나님과 재물을 동시에 섬길 수는 없는 거예요. Chúng ta không thể nào mà vừa phục vụ Đức Chúa Trời và vừa phục vụ tiền tài đồng thời được ạ. 소금은 녹아야 되는 거예요. Muối thì phải tan ra. 그리스도인들이 희생해야 되는 겁니다. Cơ đốc nhân phải hy sinh ạ. 그때 우리에게 기쁨이 있고 이웃에게 기쁨이 있고 하나님께 영광이 돼요. Lúc đó chúng ta mới có được niềm vui, lúc đó thì chúng ta mới có thể đem lại niềm vui cho những người lân cận của mình và mới có thể dâng được vinh quang cho Đức Chúa Trời ạ. 이 세상 사람들은요, Những người thế gian này ạ, 베푸는 그리스도인들을 통해서 하나님의 맛을 알게 됩니다. họ có thể nếm được vị của Đức Chúa Trời thông qua những cơ đốc nhân biết cho đi ạ. 엘리사는 돈에 욕심이 없었어요. Elise không có cái lòng tham tiền bạc ạ. 그리고 또 엘리사의 신앙의 특징은요, 끝까지 따랐습니다. Và đặc trưng nữa trong đời sống đức tin của Elise là gì ạ? Đó là ông có một cái đời sống đức tin thực hiện đến cùng ạ. 나중에 돌아가셔서 열왕기하 2장을 한번 읽어보세요.
Sau này mọi người về nhà thì mọi người đọc ở trong sách Các Vua 2 đoạn 2 ấy. 다른 제자들과 달리 엘리사는 엘리야가 가는 곳 끝까지 따라갔습니다. Tức là khác với những cái môn đồ khác thì Elise đã đi theo Elise đến tận cùng trước khi mà Eli được cất lên ạ. 신앙은 끝까지입니다. Đời sống đức tin là phải thực hiện đến cùng ạ. 마음이 변하면 안 되는 거예요. Tấm lòng không được biến đổi ạ. 우리는 끝까지 초심을 지켜야 되는 거예요. Chúng ta cần phải luôn gìn giữ cái tấm lòng ban đầu của mình ạ. 끝까지입니다. Đến cùng ạ. 처음이 좋았다면 끝도 좋아야 돼요. Bắt đầu tốt đẹp thì kết thúc cũng phải tốt đẹp ạ. 신앙은 그렇습니다. Đời sống đức tin là như vậy ạ. 솔로몬이 처음에는 하나님만 사랑했습니다. Salomon lúc đầu thì chỉ yêu mến Chúa thôi ạ. 하나님께 일천번제를 드렸어요. 하나님께 기도했어요. Salomon đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 시간이 지나니까 Nhưng mà khi mà dần thời gian qua đi 이방 여인들을 사랑하기 시작했습니다. thì Salomon bắt đầu yêu những người nữ ngoại bang ạ. 그러다가 그 여인들이 섬기는 우상까지 섬겼고요. Và sau đó thì lại còn dẫn đến cái tình trạng là thờ luôn cả thần tượng của những người nữ đó thờ ạ. 결국 하나님을 떠났어요. Và cuối cùng thì Salomon đã rời xa Đức Chúa Trời. 솔로몬은 처음은 너무 좋았지만 끝이 너무 비참했습니다. Lúc bắt đầu thì Salomon rất tốt, thế nhưng mà khi mà kết thúc thì rất bi thảm ạ. 우리 형제자매님들은 어떠세요? Các anh chị em của chúng ta thì thế nào ạ? 구원 받았을 때 그때 마음과 지금 마음이 같으십니까? Tấm lòng của mình lúc đầu mới nhận được sự cứu rỗi với tấm lòng của mình hiện tại có giống nhau không ạ? 주님을 가장 사랑했을 때 그때처럼 지금도 주님을 사랑하고 계십니까? Liệu rằng bây giờ mình có yêu mến Chúa giống như cái lúc mà mình yêu mến Chúa nhất hay không ạ? 봉사 직분을 처음 받았을 그때처럼 지금도 봉사하고 계시나요? Rồi liệu rằng mình có đang phục vụ giống như lúc ban đầu mình mới được giao công việc phục vụ đó hay không ạ? 과거에는 봉사도 열심히 하고 교제도 열심히 했는데요. Trong quá khứ thì mình cũng đã phục vụ chăm chỉ rồi thông công chăm chỉ. 지금은 그렇지 않다면요. Nhưng mà nếu như bây giờ mình không có như thế 하나님이 변하신 건가요? thì có phải là do Đức Chúa Trời thay đổi không ạ? 교회가 변한 건가요? Có phải là do hội thánh thay đổi không ạ? 아니면 내가 변한 건가요? Hay là do bản thân mình đã thay đổi ạ? 과거에는 주일, 오후 교제, 수요 말씀 모든 교제 다 나왔는데 Ngày trước thì bài giảng thứ tư, các nhóm các thứ, rồi ngày chủ nhật sáng chiều thông công đến tận chiều tối thì mình vẫn luôn tham gia và ở đến cùng như vậy. 지금은 주일에만 나온다면 이유가 무엇입니까? Nhưng mà bây giờ chỉ có mỗi chủ nhật mình chỉ đến hội thánh vào mỗi chủ nhật thôi thì lý do đó là gì vậy ạ? 전에는 감사와 기쁨이 충만했는데 지금은 불평과 원망으로 가득 차 있다면 이유가 무엇입니까? Ngày xưa thì lúc nào cũng tràn đầy sự cảm tạ và ca ngợi Chúa như thế vậy. Nhưng bây giờ thì chỉ tràn đầy những cái sự bất mãn và bất bình thôi. Vậy thì lý do là gì ạ? 하나님이 변하신 겁니까? 교회가 변한 겁니까? 내가 변한 겁니까? Là do Đức Chúa Trời đã thay đổi, do hội thánh đã thay đổi hay là do chính bản thân mình đã thay đổi vậy ạ? 혹시 처음 마음을 우리가 잃어버렸다면 Nếu như mà chúng ta đã đánh mất đi cái tấm lòng ban đầu ạ, 신앙이 정체돼 있다면 우리는 회개해야 됩니다. nếu như đời sống đức tin của chúng ta đang bị đình trệ như thế vậy ạ, thì chúng ta cần phải ăn năn ạ. 삼손은 이성 때문에 비록 넘어지고 눈이 빠졌지만요. Mặc dù Samson thì đã bị sa ngã vào tội lỗi bởi một người nữ, rồi cuối cùng đã bị mất mắt ạ. 마지막에 회개했습니다. Nhưng mà cuối cùng Samson đã ăn năn ạ 그리고 하나님께 쓰임 받았어요. và được Đức Chúa Trời sử dụng ạ. 우상의 전에서 하나님의 능력을 받아서 우상 섬기는 사람들을 죽게 했습니다. Samson đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời, nhận được cái sức mạnh từ Đức Chúa Trời và đã giết chết tất cả những người đang nhóm lại ở trong cái đền thờ thần tượng. 삼손이 넘어졌습니다. Samson thì đã bị vấp ngã, 또 넘어졌습니다. lại vấp ngã tiếp ạ. 또 넘어졌어요. Rồi sau đó lại vấp ngã tiếp ạ. 그런데 삼손은 회개했어요. Tuy nhiên cuối cùng thì Samson đã ăn năn ạ. 하나님의 그 기도를 받아주셨어요. Và Đức Chúa Trời Ngài đã tiếp nhận cái lời cầu nguyện của Samson ạ. 삼손은 히브리서 11장에 믿음장의 이름이 올라와 있습니다. Và Samson thì đã được ghi chép vào trong cái đoạn đức tin ở trong sách Hebrew đoạn 11 ạ. 신앙은 끝이 좋아야 돼요. Đời sống đức tin cái sự kết thúc phải là tốt mới được ạ. 그러면 엘리사는 왜 엘리야를 끝까지 간절히 쫓아갔을까요? Nếu vậy thì tại sao Elise lại khao khát đi theo Eli đến cùng như vậy ạ? 정말 간절한 마음이 있었던 거예요. Thực sự là Elise đã có cái tấm lòng khao khát ạ. 엘리사는요, 이스라엘 많은 사람들이 정말 하나님을 알기 원했습니다. Elise thực sự mong muốn rằng nhiều người, tất cả những người dân Israel đều biết đến Đức Chúa Trời ạ. 너무나 좋으신 하나님이 살아계신데 Đức Chúa Trời đấng rất tốt lành đó đang hằng sống như vậy. 이스라엘 사람들이 그 하나님과 바알 사이에서 머뭇머뭇 거리는 거예요. Mà những người dân Israel lại đang đi dạo hai bên giữa thần tượng Ba-anh và Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 행복이 없잖아요. Thế nên là không có được cái niềm hạnh phúc ạ. 그러니까 엘리사는 사람들이 하나님을 알고 진정한 평강과 행복을 누리기 원했던 거예요.
Elise là một người mong muốn tất cả mọi người đều biết đến Đức Chúa Trời một cách đúng đắn, nhận biết ra Ngài và có thể đón nhận được niềm vui và niềm hạnh phúc thực sự ạ. 그게 엘리사 소원이었습니다. Đấy là ước muốn của Elise ạ. 내가 섬기는 이 좋은 하나님을 이스라엘 많은 사람들이 알아야 되는데 Đức Chúa Trời đấng tốt lành mà tôi đang phục vụ này thì nhiều người dân Israel phải biết đến hơn nữa ạ. 그래야 행복한데 Họ phải biết thì họ mới hạnh phúc được. 그래야 평강이 넘치는데 Phải vậy thì họ mới có thể tràn đầy sự bình an ạ. 그래야 하나님께 영광이 되는데 Phải như vậy thì Đức Chúa Trời mới được tôn vinh ạ. 이스라엘 백성들이 모르는 거예요. Nhưng mà những người dân Israel thì không biết điều đó ạ. 너무 안타까운 거예요. Thế nên Elise cảm thấy rất đau lòng ạ. Thương tiếc ạ. 그리고 그들이 하나님을 알았으면 하는 그 마음이 너무나 간절했던 거예요. Thế nên là cái tấm lòng của Elise thì rất là khao khát muốn họ biết được điều này ạ. 그래서 엘리사를 쫓아다니면서 반복해서 했던 말이 있었어요. Thế là trong lúc mà Elise đi theo Eli ạ, thì có một cái lời mà Elise cứ lặp đi lặp lại ạ. 나는 당신을 떠나지 않겠습니다. Con sẽ không lìa xa thầy đâu. 나는 당신을 떠나지 않겠습니다. Con sẽ không lìa xa thầy đâu. 당신의 마음과 능력이 내게 2배나 있길 원합니다. Xin thần của thầy giáng trên con gấp đôi. 진짜 그 능력을 간절히 원했던 거예요. Thực sự là Eli đã mong muốn có được thần đó, tức là quyền năng ạ. 하나님이 영광 받으시고 사람들이 행복하기를 정말 원했습니다. Ông đã thực sự mong muốn Đức Chúa Trời nhận được vinh quang và người dân được hạnh phúc ạ. 여러분 2번은 간절한 거예요. Thưa mọi người, cái việc mà lặp lại 2 lần thì đó là khao khát ạ. 엘리야가 거짓 선지자들과 갈멜산에서 대결했었습니다. Lúc mà Eli đấu với các nhà tiên tri của thần Ba Anh ở trên thần Ba Anh và thần Asera ở trên núi Carmel ạ. 그때 엘리야가 간절하게 2번 기도해요. Thì lúc đó Eli đã cầu nguyện khao khát 2 lần ạ. 여호와여 내게 응답하소서 내게 응답하소서. Lạy Đức Giê-hô-va, xin hãy ứng đáp cho con. 주 여호와는 하나님이신 것과 주는 저의 마음으로 돌이키게 하시는 것을 알게 하옵소서. Lạy Đức Giê-hô-va, xin nhậm lời con, xin đáp lời con để dân này biết rằng chính Giê-hô-va là Đức Chúa Trời và Ngài khiến cho lòng họ quay trở lại. 하나님 불을 내려주셔서 이 이스라엘 백성들이 하나님이 하나님이심을 알게 해주십시오. Đức Chúa Trời ơi, xin Chúa Ngài hãy giáng lửa, ban lửa xuống dưới đây để cho dân chúng này có thể biết được rằng Đức Chúa Trời có tồn tại ạ. 엘리야는 정말 사람들이 하나님을 바르게 알길 원했습니다. Thực sự là Eli mong muốn người ta biết đến Đức Chúa Trời và được hạnh phúc ạ. 그러니까 간절하게 비가 오지 않기를 기도하잖아요. Thế nên là Eli mới cầu nguyện khao khát để cho trời không mưa đấy ạ. 여러분 이 세상에 비가 안 오기를 기도했던 사람 엘리야 말고 또 있을까요? Thưa mọi người, ở trên đời này ngoài Eli ra thì có người nào mà cầu nguyện cho trời đừng mưa không ạ? 비가 안 와서 가뭄이 들면요 종교가 없는 사람들도 기도합니다. Bởi vì khi mà không có mưa rơi xuống mà trở nên hạn hán thì dù người không có tôn giáo thì cũng trở nên cầu nguyện ạ. 기후제 지내요. 제사 비가 오게 해달라는 제사. Thậm chí là còn dâng lập đàn tế lễ để mà cầu xin cho trời có mưa ạ. 그러면 엘리야는 왜 비가 오지 않기를 기도했을까요? Nếu vậy thì tại sao Eli lại cầu nguyện cho trời không mưa ạ? 어제 배운 것처럼 Giống như hôm qua chúng ta đã học đấy ạ. 바알이 농사를 도와주는 게 아니라 바알이 비를 주는 게 아니라 하나님께서 비를 주시는 것을 백성들이 알기 원했던 거예요. Eli mong muốn người dân biết được rằng không phải là thần Ba Anh kia ban cho mưa, cũng không phải là thần Ba Anh kia giúp đỡ cho việc làm nông trồng cấy như vậy, mà là chỉ có Đức Chúa Trời mới là đấng ban cho mưa và giúp đỡ cho việc trồng cấy thôi ạ. 엘리야도 엘리사도 사람들이 정말 좋으신 우리 하나님을 바르게 알길 원했습니다. Eli và cả Elise đều mong muốn rằng người ta có thể biết đến Đức Chúa Trời, đấng tốt lành mà chúng ta đang phục vụ ạ. 그리고 그들이 하나님을 바르게 섬김으로 인해서 정말 행복해지기를 원했습니다. Và thực sự mong muốn rằng người dân đều phục vụ Đức Chúa Trời một cách đúng đắn và đón nhận được niềm vui và hạnh phúc ạ. 우리도 그렇잖아요. Chẳng phải chúng ta cũng như vậy hay sao ạ? 구원 안 받은 사람들 보면 정말 안타깝습니다. Khi mà nhìn vào những người chưa nhận được sự cứu rỗi, chúng ta cảm thấy đau lòng ạ. 우리 하나님 너무 좋으신데 Đức Chúa Trời của chúng ta thì rất tốt lành như vậy. 이렇게 좋으신 분이 없는데 Không có đấng nào tốt lành hơn Ngài như vậy. 모르는 거예요. Nhưng mà họ lại không biết ạ. 관심이 없는 거예요. Họ không quan tâm ạ. 구원받자 그래도 싫다고 합니다.
khuyên là hãy nhận được sự cứu rỗi đi thì họ nói là ghét, không thích ạ. 그들은 하나님이 살아계신 것도 모르고 Họ cũng không biết Đức Chúa Trời có tồn tại. 하나님께서 예수님을 보내주셔서 우리 모든 죄를 깨끗이 용서해 주신 것도 몰라요. Rồi họ cũng không biết là Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu đến trên đất này chịu chết và tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta. 그러니까 평강 없이 살아가요. Vì thế nên họ mới sống mà không có sự bình an ạ. 안타깝잖아요. Thực sự rất là đáng tiếc đúng không ạ? 엘리야도 엘리사도 그런 간절함이 있었습니다. Kể cả Eli và Elise đều đã có cái tấm lòng khao khát như thế ạ. 그러니까 능력을 달라는 기도를 하게 되는 거예요. Thế nên là mới cầu xin Elise mới cầu xin quyền năng từ Đức Chúa Trời ạ. 우리도 간절해야 됩니다. Thế là chúng ta cũng cần phải khao khát ạ. 하나님의 능력은 간절한 심령에 부어지는 거예요. Quyền năng của Đức Chúa Trời sẽ được tuôn đổ đến cho tâm linh khao khát ạ. 시편 81편 Chúng ta mở sách Thi Thiên. 시편 81편 Đoạn 81 ạ. 10절입니다. Thi Thiên đoạn 81 câu 10 ạ. câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 나는 너를 애굽 땅에서 인도하여 낸 여호와 내 하나님이니 내 입을 넓게 열라 내가 채우리라 하였으나 내 입을 넓게 열라. Hãy há to miệng ngươi ra. 하나님이 약속하셨어요. 내가 채우리라. Đức Trời đã hứa rồi ạ. 입을 넓게 여는 것은 간절함입니다. Thì ta sẽ làm cho đầy ạ. Việc há to miệng ra đó là cái sự khao khát ạ. 마음의 입을 간절하게 열 때에 하나님께서 거기에 능력으로 채워주시는 거예요. Khi mà chúng ta mở rộng miệng lòng của chúng ta ra thật khao khát như thế vậy thì Đức Chúa Trời sẽ lấp cho đầy ạ. 우리 하나님은 어떤 하나님이십니까? Đức Chúa Trời của chúng ta là Đức Chúa Trời như thế nào ạ? 너를 애굽에서 인도하여 낸 여호와. Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đấng đã đem ngươi ra khỏi Ai Cập ạ. 하나님께서 홍해 바다를 가르시고 이스라엘 백성들을 건너가게 하신 그런 분입니다. Đức Chúa Trời chính là đấng đã rẽ biển đỏ ra và dẫn dân Israel đi qua biển ạ. 1절에 Trong câu 1 ạ. 우리 능력 되신 하나님. Đức Chúa Trời là sức lực của chúng ta. 예, 하나님은 능력이 되시고 힘이 되시는 분이세요. Đức Chúa Trời chính là đấng quyền năng và là sức lực của chúng ta. 간절하게 입을 넓게 벌리는 사람에게 하나님이 능력으로 채워 주십니다. Chúa sẽ ban sức lực quyền năng của Ngài cho những cái người nào mà há to miệng của mình ra. 우리는 더 간절해져야 합니다. Chúng ta cần phải trở nên khao khát hơn nữa ạ. 그리고 엘리사는요. Và Elise ạ. 엘리야의 마지막을 본 신앙이에요. Elise là một người đã thấy được cái đời sống cái sự cuối cùng của Eli ạ. 엘리사는 엘리야의 마지막을 보았습니다. Elise đã thấy cái sự cuối cùng của Eli. 엘리야가 불병거 불말 타고 회리바람을 통해서 하늘로 올라가는 직접 봤습니다. Elise đã trực tiếp tận mắt mình chứng kiến cảnh tượng Eli cưỡi ngựa lửa và xe lửa bay lên trời ạ. 그렇게 하늘로 승천하는 엘리야를 보면서 엘리사는 확신했을 겁니다. Có lẽ là khi mà Elise tận mắt chứng kiến cảnh tượng Eli bay lên trời, cất lên trời như thế vậy thì Elise đã có được một cái niềm tin chắc chắn ạ. 하나님을 섬기는 삶이 헛된 게 아니구나. Hóa ra cái cuộc đời phục vụ Đức Chúa Trời không phải là một cuộc đời vô ích ạ. 저게 진짜구나. Cái cuộc đời đó mới là cuộc đời thực sự ạ. 비록 아합이 엘리야를 죽이려고 하고 이세벨이 엘리야를 죽이려고 했지만 Mặc dù Ahab và Jezabel luôn mưu tính giết chết Eli ạ. 백성들은 하나님과 바알 사이에 머뭇머뭇거렸지만 Rồi mặc dù dân chúng cứ đi dạo hai bên giữa thần Ba-anh và Đức Chúa Trời. 엘리야가 열심히 특심으로 하나님을 전했지만 현실은 그렇게 달라지는 게 없었지만 Rồi mặc dù Eli đã hết lòng truyền giao về Đức Chúa Trời cho họ như vậy nhưng mà họ cũng không có một cái sự biến đổi gì. 그 삶이 헛된 게 아니구나. Nhưng mà dù vậy đi chăng nữa thì cuộc đời của Eli cũng không phải là hư không ạ. 엘리사는 엘리야의 끝을 본 사람이에요. Elise là một người đã thấy được cái sự cuối cùng của Eli ạ. 예수님의 제자들이 있습니다. Đức Chúa Giêsu thì có các môn đồ của Ngài ạ. 예수님의 제자들이 예수님 십자가에 달리실 때 다 도망갔어요. Lúc mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá thì các môn đồ của Đức Chúa Giêsu đều bỏ chạy trốn hết ạ. 그랬던 그들의 삶이 완전히 달라진 계기가 있습니다. Nhưng mà đã có một cái cơ duyên khiến cho các môn đồ của Đức Chúa Giêsu là những người nhút nhát như vậy đã thay đổi hoàn toàn ạ. 그들은 복음을 위해서 자기 목숨을 다 버렸습니다.
Họ đã thay đổi đến cái mức là bỏ đi cả mạng sống của mình vì Tin lành ạ. 어떻게 그렇게 확 바뀌었을까요? Làm thế nào mà họ lại có được một cái sự biến đổi ngoạn mục như vậy ạ? 그들은 부활하신 예수님을 만났어요. Đó là bởi vì họ đã được gặp Đức Chúa Giêsu phục sinh ạ. 부활하신 예수님을 만났어요. Họ đã gặp Đức Chúa Giêsu phục sinh ạ. 여러분, 우리는 끝을 압니다. Thì mọi người, chúng ta cũng biết được kết thúc là như thế nào. 결과를 압니다. Chúng ta cũng biết được kết quả là gì rồi ạ. 하나님을 섬기는 것이 가장 귀한 일이라는 걸 압니다. Chúng ta biết được rằng cái việc phục vụ Đức Chúa Trời là cái việc quý báu nhất ạ. 무엇이 헛된 일이고 무엇이 헛되지 않은 일인지 압니다. Chúng ta biết được việc gì là hư không và việc gì là có ích ạ. 교회와 복음을 위해 행하는 수고에는요, 영원한 상급과 영광이 있습니다. Những cái sự vất vả và hy sinh cho hội thánh và cho công việc của Chúa thì sẽ còn đọng lại đời đời và nhận được phần thưởng gấp bội ạ. 이 세상이 전부라면요, Nếu như thế gian này là toàn bộ ạ, 복음 전하고 주님 섬기는 사람들이 제일 바보예요. thì những cái người mà chuyên gia Tin lành và phục vụ Đức Chúa Trời là những cái người ngu dốt nhất ạ. 제일 불쌍한 거예요. Là những cái người mà đáng thương nhất ạ. 부활의 세계가 있습니다. Nhưng mà có thế giới phục sinh đấy ạ. 영원한 상급과 영광이 있습니다. Có phần thưởng và vinh quang đời đời đấy ạ. 그러니까 주님과 복음을 위해 수고하고 희생할수록 위대한 인생이 되는 거예요. Nên chúng ta càng vất vả và càng hy sinh cho công việc của Chúa bao nhiêu ạ, thì chúng ta sẽ càng đón nhận lại được vinh quang bấy nhiêu ạ. 영원히요. Đời đời luôn ạ. 그러니까 주님의 일에는 내 전부를 걸어도 되는 거예요. Thế nên là trong công việc của Chúa chúng ta có thể đặt cược tất cả mọi thứ của mình vào đó cũng được ạ. 우리는 끝을 아는 사람들입니다. Tại vì chúng ta là những người đã biết được điểm kết là gì rồi ạ. 고린도전서 15장. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 ạ. 고린도전서 15장. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 ạ. 58절입니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 58 ạ. 고린도전서 15장은 부활절입니다. 그 부활장의 결론이에요. Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 là đoạn nói về sự phục sinh và đây là cái kết luận của sự phục sinh ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러므로 내 사랑하는 형제들아, 견고하며 흔들리지 말며 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. 이는 너희 수고가 주 안에서 헛되지 않은 줄을 알미니라. 헛된 세상에서 헛되지 않은 수고가 있어요. Có một cái sự vất vả không bao giờ hư không ở trên cái thế gian hư không này ạ. Đó chính là sự vất vả ở trong Chúa ạ. 주 안에서 하는 수고입니다. Đó là sự vất vả ở trong Chúa ạ. 복음을 위해 수고하는 겁니다. Đó là việc vất vả vì Tin lành ạ. 교회와 함께 고생을 하는 겁니다. Đó là cùng chịu vất vả với hội thánh ạ. 그 일에는 어려움이 있습니다. Và trong công việc đó thì có sự khó khăn ạ. 그러니까 마음이 흔들릴 수도 있고요. Thế nên cũng có thể khiến cho lòng của mình bị lung lay ạ. 지칠 수도 있습니다. Cũng có thể khiến cho mình bị kiệt sức ạ. 그러니까 견고하며 흔들리지 말며 Vì thế nên là ở trong này mới nói rằng hãy vững vàng, chớ rúng động ạ. 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라. Hãy trở thành những cái người mà gắng sức hơn nữa trong công việc của Chúa đi ạ. 여기 주 안에서 헛되지 않은 줄을 알미니라라고 했습니다. Ở trong này thì có nói rằng biết rằng công khó của anh em trong Chúa ạ. 헛되지 않다라는 것, 주 안에서 하는 수고가 헛되지 않다라는 걸 아는 사람이 수고하는 거예요. Những cái người nào mà biết rằng công khó ở trong Chúa chẳng phải là vô ích đâu ạ, thì người đó sẽ chịu vất vả. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리는 결과를 압니다. Chúng ta biết kết quả là gì ạ? 여러분, 예수님께서 변화산에서 부활의 모습을 잠깐 보여주신 적이 있어요. Đức Chúa Giêsu đã từng cho thấy cái hình ảnh biến hóa của Ngài ở trên núi biến hóa. 자, 어제 배웠습니다. 두 사람 누구였어요? 두 사람 옆에 나타났었는데 Hôm qua chúng ta đã học rồi đấy ạ. Xuất hiện hai người xuất hiện cùng với Đức Chúa Giêsu là ai ạ? 모세, 엘리야입니다. Môi-se và Eli đúng không ạ? 어떤 모습으로 나타났어요? Đức Chúa Giêsu đã xuất hiện với cái hình ảnh như thế nào ạ? 모세와 엘리야가요. Môi-se với Eli đã xuất hiện với hình ảnh như thế nào ạ? 영광 중에 나타났어요. Đã xuất hiện ở trong xuất hiện với hình ảnh ở trong vinh quang ạ. 엘리야는 예수님 전에 약 한 600년, 700년 전 사람입니다. Eli là người cách trước 예수님 오시기 전에. trước Đức Chúa Giêsu đến là khoảng 500 năm đến 600 năm trước ạ. 그런데 영광의 모습으로 나타났어요. Nhưng mà Eli đã xuất hiện ở trong hình ảnh vinh quang ạ. 이 땅에서는 고생했지만 Mặc dù ở trên đất này đã chịu vất vả như vậy, 영광의 모습으로 지금 천국에 있습니다. nhưng mà bây giờ đang có cái hình ảnh vinh quang ở trên thiên đàng ạ. 예수님 오시기까지 600년 동안 영광의 모습으로 있었고 Đã có cái hình ảnh vinh quang trong suốt
600 năm trước khi Đức Chúa Giêsu đến. 지금까지 2000년이 흘렀는데 지금도 영광의 모습으로 있을 겁니다. Và có lẽ là ngay cả bây giờ 2000 năm đã trôi qua rồi thì Eli vẫn đang có cái hình ảnh vinh quang 앞으로도 đó. 영원히 영광스러운 모습으로 있을 거예요. Và sau này thì Eli cũng sẽ đem theo cái hình ảnh vinh quang đó cho đến đời đời ạ. 많은 사람을 옳은 대로 돌아오게 한 자는 별과 같이 영원토록 비치리라. Những người dẫn đưa nhiều người đến sự công chính sẽ chiếu sáng như các ngôi sao đời đời mãi mãi ạ. 우리는 결론을 아는 사람들입니다. Chúng ta là những người biết rõ được kết luận, kết quả là gì rồi ạ. 주저하지 맙시다. Thì chúng ta đừng có chần chừ do dự nữa ạ. 주님의 일에 뭔가 투자하는데 주저하지 맙시다. Đừng có chần chừ do dự trong cái công việc đầu tư cái gì đó của mình vào công việc của Chúa ạ. 시간이 또 빨리 흘러갔네요. Thời gian cũng trôi qua nhiều rồi ạ. 자, 한 가지만 더 보겠습니다. Chúng ta xem thêm một điều nữa nhé. 열왕기하, Sách các vua nhất ạ. 열왕기 상 Các vua nhất ạ. 19장 21절. Tầm 19 câu 21 ạ. 뒤에 보시면요, 엘리야를 쫓으며 수종 들었더라. Câu 21 ở phía cuối câu 21 có nói rằng Elise lên đường đi theo Eli và phục vụ ông ạ. 예, 엘리사는 섬기는 신앙, 수종의 신앙이었어. 섬기는. Elise là một người có cái đời sống đức tin đi theo và phục vụ ạ. 여러분, 예수님도 이 땅에 섬김 받으러 오신 것이 아니라 섬기러 오셨어요. Thưa mọi người, Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này không phải là được phục vụ mà là để phục vụ ạ. 우리는 교회에 섬김 받으러 오는 게 아니에요. 섬기러 오는 거예요. Chúng ta đến hội thánh không phải là để được phục vụ mà chúng ta đến hội thánh là để phục vụ ạ. 이미 주님께 우리는 큰 섬김을 받았습니다. Đó là bởi vì chúng ta đã nhận được sự phục vụ lớn từ Chúa rồi. 나를 위해 생명을 주셨어요. Chúa đã phó cả mạng sống vì mình rồi. 이미 우리는 교회 형제자매들에게 큰 섬김을 받았습니다. Rồi chúng ta cũng đã đón nhận được cái sự phục vụ lớn từ các anh chị em trong hội thánh trước rồi ạ. 내가 구원받기까지 복음을 지켜줬고 복음을 전해줬고 나에게 복음을 전해줬어요. Các anh chị em đã luôn giữ vững tin lành, truyền giao tin lành và phục vụ mình cho đến tận lúc mình nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리는 교회에 이제 그 섬김을 갚으려고 오는 거예요. Nên bây giờ chúng ta đến hội thánh là để đáp lại cái sự phục vụ mình đã nhận được ạ. 교회에서 혹 어떤 일이 있더라도 서운해하지 마세요. Cho dù có xảy ra cái chuyện gì ở trong hội thánh đi chăng nữa thì mình cũng đừng cảm thấy tủi thân làm gì ạ. 왜 저 형제님은 많이 챙겨주는데 나를 안 챙겨주지? 서운해하지 마세요. Đừng cảm thấy tủi thân là tại sao cái người anh em lại phục vụ chăm sóc cho người anh em kia nhiều hơn là chăm sóc cho mình. 우리는 섬김 받으러 오는 게 아니라 섬기러 오는 거예요. Chúng ta không phải đến đây để được phục vụ mà chúng ta đến đây để đi phục vụ ạ. 우리는 더 낮아져야 돼요. Chúng ta càng phải hạ thấp mình hơn nữa ạ. 우리는 서로 섬기기 위해서 부르심을 받은 사람들이에요. Chúng ta là những người đã được Chúa kêu gọi để phục vụ lẫn nhau ạ. 어쨌든 엘리사이를 읽어보시면서 또 더 많은 특징이 있겠죠. 한번 찾아보시고 자신의 삶에 적용을 시켜보시면 좋겠습니다. Nói chung là nếu mà đọc về Elise thì chắc là chúng ta đọc thêm thì chúng ta cũng có thể phát hiện ra thêm những cái đặc trưng nữa. Và khi mà phát hiện ra rồi thì chúng ta cũng hãy áp dụng vào trong cái đời sống của mình ạ. 잠언 23장을 찾겠습니다. Sách Châm ngôn ạ. Đoạn 20. 23장. Châm ngôn đoạn 23. 오늘 마지막 말씀입니다. Đây là câu kinh thánh cuối cùng của hôm nay. 27절. Đoạn 23 câu 27 ạ. 아, 26절입니다. Câu 26 nhé mọi người. 예, 우리 같이 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc nhé. 내 아들아, 내 마음을 내게 주며 내 눈으로 내 길을 즐거워할지어다. 예, 하나님이 우리에게 원하시는 것이 있습니다. Có cái điều mà Đức Chúa Trời muốn ở chúng ta. 하나님이 우리에게 마음을 달라고 하십니다. Đức Chúa Trời muốn Đức Chúa Trời nói với chúng ta rằng hãy dâng lòng của chúng ta cho Chúa. 그런데 이 구절에요, 우리가 하나님께 마음을 드려야만 하는 이유가 있습니다. Tuy nhiên ở trong câu kinh thánh này thì có cái lý do đáng để vì sao mà Chúa nói rằng hãy dâng lòng của chúng ta cho Chúa. 이 말씀 안에 우리가 하나님께 마음을 드릴 수 있는 이유가 있습니다. Ở trong câu kinh thánh này có cái lý do để cho chúng ta có thể dâng lòng của mình lên cho Chúa. 무엇일까요? Đó là gì ạ? 네, 내 아들합니다. Hỡi con ta. 원래 우리는 죄인으로 태어나서 죄 가운데 살아가던 사람들이었어요. Vốn dĩ chúng ta là tội nhân sinh ra ở trong tội lỗi và bước đi trong tội lỗi ạ. 나의 삶의 모습은 사단과 똑같았습니다. Và hình ảnh đời sống của mình không khác gì như Satan ạ. 그런데
Tuy nhiên ạ, 하나님께서 나를 위해서 예수님을 보내주셨고 나를 구원해 주셨어요. tuy nhiên Đức Chúa Trời đã vì mình mà sai Đức Chúa Giêsu đến, rồi thông qua Đức Chúa Giêsu mà đã cứu rỗi mình ạ. 내가 구원받은 것만으로도 너무 감사한데요. Chỉ với việc mình đã nhận được sự cứu rỗi thôi cũng rất đáng để cảm tạ rồi ạ. 내가 이 교회 안에 있는 것만으로도 너무 감사한데요. Chỉ với cái việc là mình được ở trong hội thánh như thế này thôi thì cũng đủ để cho mình cảm tạ Chúa rất nhiều rồi ạ. 하나님이 우리를 아들 삼아 주셨어요. Đức Chúa Trời đã nhận chúng ta làm con của Ngài ạ. 이 세상에서도 훌륭한 아버지를 뒀다는 것은 굉장한 축복입니다. Ở trên đời này việc mà mình có một người bố tài giỏi thì cũng là một cái sự chúc phúc rất lớn rồi ạ. 사랑이 많은 아버지를 뒀다라는 것은 진짜 축복이에요. Rồi cái việc mà mình có được một người bố giàu tình thương, giàu tình yêu thì đó cũng là một sự chúc phúc lớn ạ. 우리 아버지 하나님 능력이 얼마나 크세요? Nhưng mà Đức Chúa Trời Cha của chúng ta là đấng có quyền năng lớn như thế nào ạ? 우주 만물이 다 우리 아버지 거예요. Tất cả muôn vàn vạn vật trong vũ trụ này đều là của Cha của chúng ta. 우주 만물이 다 하나님 거예요. Muôn vàn vạn vật trong vũ trụ này đều là của Đức Chúa Trời đấy ạ. 우리 아버지 거예요. Của Cha của chúng ta đấy ạ. 뭐 300억 동 아파트 이런 거 우주에 비하면요 껌값입니다. Cái căn nhà chung cư 35 tỷ ạ. 우주에 비하면 아무것도 아니에요. So với vũ trụ này thì nó chẳng là gì cả. 우리 하나님 사랑이 얼마나 크시냐면 Tình yêu thương của Đức Chúa Trời lớn đến mức như thế nào ạ? 나를 위해 독생자를 주셨어요. Lớn đến mức là Chúa đã ban con một của Ngài cho chúng ta. 그 하나님이 우리에게 마음을 달라고 하십니다. Và Đức Chúa Trời đó thì muốn lòng của chúng ta. 우리가 하나님께 마음을 드리면요. Nếu như chúng ta dâng lòng của chúng ta lên cho Chúa 내 눈으로 내 길을 즐거워할지어다. thì mắt con sẽ vui thích trong đường lối ta. 하나님이 우리에게 걸어가라고 정해주신 그 길이 즐겁게 보이는 거예요. Chúng ta sẽ thấy vui thích trong cái đường lối mà Đức Chúa Trời đã định sẵn ra cho chúng ta. 우리가 하나님께 마음을 드리면요. Khi chúng ta dâng lòng của chúng ta lên cho Chúa 엘리야가 갔던 그 길을 즐겁게 갈 수 thì 있습니다. chúng ta có thể vui thích bước đi trên con đường giống như Elise ạ. 엘리사가 갔던 그 길도 즐겁게 갈 수 있습니다. Chúng ta có thể vui vẻ bước đi trên con đường giống như Elise ạ. 하나님께 마음을 드리면 Khi chúng ta dâng lòng của chúng ta lên cho Chúa 정말 복음을 힘있게 전할 수 있습니다. thì chúng ta có thể mạnh mẽ truyền giao tin lành ạ. 이웃을 받아줄 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể tiếp nhận được những người lân cận của mình ạ. 한 번 더 복음을 전할 수 있는 거예요. Và có thể truyền giao tin lành thêm một lần nữa ạ. 그리고 그 길 끝에 주님이 기다리고 계십니다. Và phía cuối con đường đó thì có Chúa đang đứng chờ ạ. 여러분 지금 결단하십시오. Thì mọi người bây giờ mọi người hãy đưa ra cái sự quyết đoán quyết tâm 지금 đi 이 ạ. 순간 결단하십시오. Bây giờ trong khoảnh khắc này mọi người hãy quyết tâm đi ạ. 이제 내가 하나님께 내 마음을 드리겠다. Bây giờ mình sẽ dâng lòng của mình lên cho Chúa ạ. 청년 수련회는 이제 끝납니다. Bây giờ hội tu dưỡng thanh niên thì kết thúc ạ. 근데 사실은 이제 진짜 시작인 거예요. Nhưng mà sự thật thì bây giờ mới là bắt đầu ạ. 우리가 이번에 받은 은혜, 말씀, Những cái ân điển mà chúng ta đã nhận được lần này rồi lời của Chúa chúng ta đã đón nhận được, 이 감사를 가지고요. đem theo cái sự cảm tạ mình đã đón nhận được trong hội tu dưỡng lần này. 이제 세상에 나가는 거예요. Và bây giờ thì mình bước ra ngoài thế gian. 이번 청년 수련회가 우리에게 그런 중요한 계기가 되었으면 합니다. Và thầy rất mong rằng hội tu dưỡng Liên hợp Thanh niên lần này trở thành một cơ hội tốt cho chúng ta xuất phát ạ. 에녹은 하나님과 동행했던 사람이었습니다. Henoch là một người đồng hành cùng với Đức Chúa Trời ạ. 근데 그에게도 계기가 있었어요. Nhưng mà cũng có một cái cơ duyên, cái dịp khiến cho Henoch thực hiện được như thế ạ. 무비보셋을 낳고 난 후부터 하나님과 동행했습니다. Sau khi mà Henoch sinh ra Mephibosheth, 그리고 하나님과 동행했어요. thì Henoch 무드셀라죠, 죄송합니다. 무비보셋은 절뚝발인데 그죠? 무비보셋이 왜 낳는지 모르겠어요. Mephibosheth là cái người mà bị què hai chân. Còn đây là Methuselah. Sau khi Henoch sinh ra Methuselah thì đã đồng hành cùng với Đức Chúa Trời ạ. 설교는 해도 해도 긴장되는 거예요. Tức là đứng giảng ở trên này thì cũng bị căng thẳng, mặc dù giảng nhiều rồi mà vẫn bị căng thẳng đấy ạ. 여러분도 해보세요. Mọi người hãy thử lên đây giảng xem. 어쨌든 이 에녹도요. Nói chung là Henoch ạ. 무드셀라를 낳고 나서 삶이 변했습니다. Sinh ra Methuselah thì sau đó thì đời sống của Henoch đã thay đổi ạ. 우리에게도 이번 청년 수련회가 그런 계기가 되면 좋겠어요. Và thầy cũng rất mong rằng hội tu dưỡng Liên hiệp Thanh niên lần này cũng trở thành một cái dịp cho chúng ta có thể thay đổi ạ. 우리는 끝을 아는 사람입니다. Chúng ta là những người biết được điểm kết là gì rồi ạ. 우리는 답을 아는 사람이에요. Chúng ta là những người biết được đáp án chính xác là gì rồi ạ. 여러분의 젊음을 하나님께 온전히 드리십시오. Mọi người hãy dâng tuổi trẻ của mọi người lên cho Chúa một cách trọn vẹn đi ạ. 그 안에서 자유를 누리십시오. Và hãy tận hưởng thụ cái sự tự do ở trong đó ạ. 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa.
아무것도 아닌 저희를 불러주시고 하나님 자녀 삼아 주시면 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con là một người chẳng đáng gì cả và đã nhận chúng con làm con cái của Ngài. 하나님의 일꾼 삼아 주심에 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã nhận chúng con làm người làm công của Chúa. 이 마지막 때 더 온전한 마음으로 주님을 섬기고 싶습니다. Chúa, trong thời kỳ cuối cùng này chúng con muốn phục vụ Chúa một cách trọn vẹn hơn nữa. 정말 많은 사람들이 하나님을 알면 좋겠습니다. Chúng con rất mong muốn rằng sẽ có nhiều người hơn nữa biết đến Chúa. 그런데 저에게 능력이 부족합니다. Nhưng mà chúng con thì thiếu năng lực. 능력을 더해 주시옵소서. Xin Chúa hãy ban thêm cho chúng con năng lực. 간절한 마음으로 하나님을 의지할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con để chúng con có thể dựa dẫm vào Chúa một cách khao khát. 그래서 더 많은 베트남 영혼들이 구원을 받고 하나님께 영광 돌릴 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ để nhờ đó mà sẽ có nhiều người Việt Nam hơn nữa nhận được sự cứu rỗi và chúng con có thể tôn vinh Ngài. 그 일에 저희 모두를 귀하게 사용해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hãy sử dụng tất cả mọi thứ của chúng con trong công việc đó một cách quý giá. 청년 수련회 때 주셨던 그 은혜들 잊지 않고 Xin Chúa hãy giúp đỡ để chúng con không quên đi những ân điển mà Ngài đã ban cho chúng con khi tham gia hội tu dưỡng lần này. 하루하루 충성되게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể sống trung tín mỗi ngày. 저를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.